lực combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Siêu trí tuệ Việt Nam, một chương trình giải trí bằng trí tuệ, sân chơi của những bộ não kiệt xuất, nơi tỏa sáng của những điều phi thường. Chào mừng quý vị đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam, đến với những con người có đủ đam mê, có đủ ước mơ, có đủ quyết tâm và có đủ lòng dũng cảm. Không phải hiện tượng siêu nhiên, càng không phải là siêu nhân. Họ là siêu trí tuệ Việt Nam. Siêu trí tuệ Việt Nam, giải đua công thức 1 của những bộ não tối cường. Dám khác biệt, dám đương đầu, dám làm điều phi thường. Họ chính là biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Đây là một cái format cực kỳ hay trong số hàng trăm hàng nghìn cái format chương trình truyền hình trên thế giới. Chắc chắn khán giả sẽ phải kinh ngạc vì những cái khả năng của con người Việt Nam chúng ta. 100 cái kiện hàng này, 100 cái dấu vân tay, 100 cục Rubik. Đây là một thử thách cực kỳ khó. Thử phá bỏ giới hạn mình một lần. Đúng là siêu trí tuệ nó sẽ không có giới hạn. Trấn Thành xin được chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đang đến với chương trình Siêu trí tuệ Việt Nam. Những con người bình thường sẽ làm nên những điều phi thường trên sân khấu này, nơi họ sẽ khám phá ra giới hạn của bản thân mình. Chương trình của chúng tôi do DID TV thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV2 Vietchannel. Chương trình được sự tài trợ chính bởi nước tăng lực Combat Cherry. Nước tăng lực combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và bây giờ, như thường lệ, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ 4 vị giám khảo của chương trình ngày hôm nay. Đầu tiên, xin được giới thiệu giám khảo khoa học phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam. Xin được giới thiệu giám khảo thường trực đầu tiên, ca sĩ Tóc Tiên. Và giám khảo thường trực thứ hai, người dẫn chương trình, nhà báo Lại Văn Sâm. Và vị giám khảo khách mời của chương trình ngày hôm nay, thưa quý vị, một trong những tài năng của Việt Nam với những thiết kế tuyệt vời về thời trang, và những trang phục của anh ta được rất nhiều những ngôi sao quốc tế tin dùng, thưa quý vị, nhà thiết kế Công Trí. Khán giả, những người tiêu dùng đã biết anh Công Trí là một trong những cái tên tuổi đầu tiên trong làng fashion của Việt Nam, mang thời trang Việt Nam ra thế giới. Và quý vị cũng biết là một số những ngôi sao thế giới nổi tiếng đã sử dụng trang phục của anh Công Trí trong biểu diễn của mình. Có thể được kể đến như là Katy Perry, Jennifer Lopez và Beyoncé. Vâng, thưa quý vị, và hôm nay anh đến đây với vị trí là giám khảo khách mời. Không biết là cảm xúc của anh thế nào ạ? Lời đầu tiên tôi vừa vui mà vừa hồi hộp, bởi vì đây là một cái chương trình lần đầu ở Việt Nam. Và khi mà biết cái tên đó là siêu trí tuệ Việt Nam thì tôi nghĩ rằng đúng là siêu trí tuệ nó sẽ không có giới hạn. Và khi nó được chọn lọc ngay trên đất nước này, cái niềm tự hào trong tôi cảm thấy dâng lên rất là nhiều. Khi hồi nãy tôi bước ra, cái cảm giác giống như là tôi vừa hoàn thành cái phần trình diễn của mình vậy đó. Và ngày hôm nay tôi cũng mong là khi mà các thí sinh hoàn thành cái phần thử thách của mình cũng sẽ có được một cái cảm xúc lân lân và tự hào chúng ta là người Việt Nam. Thưa anh Lại Văn Sâm, anh có nghĩ là mình có một cái tiêu chuẩn nào không trong cái việc đưa ra những cái điểm số ban đầu để đánh giá được cái độ khó của các tiết mục của thí sinh tham gia chương trình ạ? Khi mà đến với chương trình này với cái tên gọi của nó siêu trí tuệ Việt Nam, và với những gì mà tôi chứng kiến ấy, thì càng ngày càng cảm thấy nó khó.
Tôi nghĩ là đây là một cái thách thức đối với tôi. Lần đầu tiên tôi ngồi ở cái vị trí này và tôi cảm thông với tất cả các vị giám khảo ở các cái cuộc thi, các cái chương trình, đặc biệt trên truyền hình. Khi mà hàng chục triệu ánh mắt dõi theo và săm soi và để xem là mình hoàn thành cái nhiệm vụ này có ra gì không. Bây giờ tôi nghĩ rằng cái số lượng người mà phản ứng với tôi khá là nhiều. Thưa quý vị, thật sự là bất cứ công việc nào thì cũng vậy thôi, nó cũng sẽ mang tính tương đối chứ làm sao mà có tuyệt đối được ạ. Và bây giờ thì cũng muốn đặt câu hỏi cho tiến sĩ Trần Thành Nam. Người ta sẽ có một cái câu hỏi dành cho anh như thế này, là nếu như với tư cách là một ông tiến sĩ thì ông ấy ngồi đây để chấm điểm dựa trên cái phân tích khoa học và cái mà ông ta nghiên cứu được. Như vậy thì cái ông tiến sĩ đó sẽ có can thiệp một tí xíu nào cái cảm tình của mình và cũng như là cái cảm tính của mình trong cái phần cho điểm của anh hay là không ạ? Khoa học cũng có thể có những cái góc mà bây giờ chúng ta chưa có bằng chứng khoa học. Và tôi cũng là một người tham gia chương trình, tôi cũng cố gắng đảm bảo cái tính chính xác và tính khoa học nhất. Nhưng mà tôi cũng sợ rằng là vẫn có một chút cảm tính, vẫn có một chút niềm tin cho những ứng viên mà có tiềm năng theo như nhìn nhận dưới góc nhìn của một người làm ở trong cái lĩnh vực về tâm lý học và về giáo dục học. Tôi đặt niềm tin cho các bạn ấy để các bạn có cơ hội và tỏa sáng hơn. Dạ vâng ạ. Bây giờ về phía Tóc Tiên nè, em là một nghệ sĩ thì dĩ nhiên ai cũng nói nghệ sĩ là đa sầu đa cảm. Có bao giờ em cảm thấy hối hận khi mình cho một cái số điểm như thế này mà sau khi mình thấy họ trình diễn xong, mình tìm hiểu kỹ hơn về các họ trình diễn, cũng như là vô tình mình nghe được cái câu chuyện đến từ cuộc đời của họ, em cảm thấy là giá như mình cho họ nhiều điểm hơn? Có một cái trường hợp nào mà tới bây giờ em vẫn còn đau đớn hay không? Chắc là em may mắn hoặc là có đủ lý tính, có đủ một cái đầu lạnh để mà cảm thấy không phải hối tiếc ở bất kỳ một trường hợp nào. Bởi vì khi mà mình cho điểm một bạn nào đó thì mình cũng đã suy xét rất là kỹ, bên cạnh cái nhận xét cảm quan, bên cạnh những cái mà bạn ấy tự chia sẻ trong những cái đoạn video clip mình xem, mình còn đánh giá một ít nhiều thông qua cái độ khó của cái thử thách đưa ra. Cho nên là em thấy rằng là những cái điểm số mà em cho các bạn, có thể là một số người họ xem họ sẽ cảm thấy nó không thỏa đáng, hoặc là bản thân các bạn cũng sẽ cảm thấy rằng là đó không phải là con số dành cho tôi xứng đáng cái điều tốt hơn. Nhưng mà Tiên nghĩ rằng là ở cái vai trò ban giám khảo thì Tiên vẫn sẽ giữ vững cái quan điểm của mình, và mặc dù là nghệ sĩ thì cũng có nhiều cái cảm xúc trong đó, nhưng cảm xúc đó sẽ dành cho cái khoảnh khắc trình diễn đó thôi. Còn sau đó thì cái khoảnh khắc hay là cái cuộc đời hoặc là cái chuyện riêng tư của bạn ấy sẽ hoàn toàn không ảnh hưởng gì hết đến điểm số mà Tiên nghĩ. Xin cảm ơn những chia sẻ. Thế mời cô Tiên sang ngồi ở ghế giám khảo khoa học. Tại vì em thực sự là khá là lý tính đó, cho nên là em phải chia sẻ như vậy. Dạ vâng, thưa quý vị, rõ ràng ở vị trí cầm cân nảy mực thì tất cả mọi người đều phải mang trước tiên là cái tâm lý là phải công bằng cái đã. Dạ. Và dĩ nhiên thì cái cảm xúc nó cũng chỉ là một phần để can thiệp vào đó. Tại vì nếu như cái gì cũng quy ra bằng cảm xúc thì sẽ không có sự công bằng cho những người thi còn lại. Đúng rồi. Và thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đi tìm ra những thành viên mới của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, trước mắt quý vị thấy là có rất là nhiều mã vân tay phải không ạ? Đây là vân tay của tất cả 100 khán giả đang ngồi bên dưới. Và thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ nhân vật đầu tiên xuất hiện trong chương trình. Mời quý vị cùng theo dõi. Tôi đã từng đọc ở đâu đó rằng khi bạn đối mặt với điều sợ hãi nhất, bạn sẽ nhận ra bạn là ai. Và tôi nhận ra điều đó khi tôi bước vào ngưỡng cửa của cấp 3. Chắc vì là một cô bé chuyên văn nên tôi có trái tim nhạy cảm hơn những người khác. Tôi thường hướng sự quan tâm đến những người hay lặng lẽ, ít được chú ý và lắng nghe. Bởi vì tôi hiểu cảm giác đó hơn ai hết. Tôi vốn là một cô bé khá nhút nhát và không mấy xinh xắn để dễ dàng hòa nhập môi trường mới. Điều này khiến tôi tự thu mình lại. Tôi đã từng mong rằng sẽ có ai đó có thể giúp tôi vượt qua khoảng thời gian khó khăn này.
Chỉ đến khi tôi được tiếp cận với bộ môn ghi nhớ, tôi mới nhận ra tôi có bộ não đặc biệt hơn những người khác. Tôi sâu chuỗi hàng trăm hình ảnh thành nhiều câu chuyện khác nhau với đủ mọi cung bậc cảm xúc. Nó khiến việc ghi nhớ trở nên dễ dàng và khá thú vị. Ngay cả những hình ảnh khó nhất, trừu tượng nhất cũng không thể làm khó được tôi. Và bạn biết không, nhan sắc đẹp nhất chính là sự trí tuệ. Và sau tất cả, tôi đã biết được tôi là ai. Tôi vẫn là Phương Nghi, nhưng tự tin hơn, mạnh mẽ hơn. Đến với chương trình hôm nay, tôi sẽ viết nên câu chuyện của riêng mình. Câu chuyện của một siêu trí tuệ Việt Nam. Vâng, thưa quý vị, lại tiếp tục một người thử thách về trí nhớ. Và để xem cô ấy mang đến điều thú vị gì cho chúng ta. Phương Nghi, thưa quý vị. Dạ, em xin kính chào quý vị ban giám khảo, MC Trấn Thành và quý vị ở tại trường quay. Em tên là Nguyễn Lê Phương Nghi, năm nay em 16 tuổi và hiện tại em đang học tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong. Anh nghĩ là chắc là trong trường, những cái giáo án trong trường chắc nó cũng không làm khó em gì lắm đúng không? Dạ, lúc trước khi mà em biết về những cái phương pháp trí nhớ thì thật sự là em gặp rất là nhiều khó khăn trong việc học. Nhưng sau đó thì em đã tìm ra được những cái phương pháp mà giúp em ghi nhớ dễ hơn. Mà anh cũng đang thắc mắc, em chuyên văn mà em là học trí nhớ, là một cái bộ môn thiên về lý trí, sao kỳ vậy ta? Văn nó là cảm xúc mà, đúng không? Em có thể đặt cái cảm xúc trong đó để mà giúp cái việc ghi nhớ của em nó dễ dàng hơn. Vâng, đúng. Cái điều gì làm cho em tìm đến cách mà nhớ nhiều như vậy? Kiểu như là có một thời gian thì em không có, kiểu như là không biết mình là ai, cũng không biết mình đang làm gì. Vô tình thì lúc đó em biết được cái phương pháp về trí nhớ thì em cứ học vậy thôi. Sau này em lại nhận ra là em rất là thích những cái bài học về trí nhớ. Không biết mình là ai, không biết mình đang làm gì là cái trạng thái vô định của những cái người không xác định được mục tiêu để mình tồn tại, đúng không? Có phải hồi xưa em không tự tin là vì em thấy em cũng không có phải là quá đẹp như mấy bạn gái thông thường, đúng không? Dạ. Tiên có thấy bản thân mình ít nhiều ở Phương Nghi. Lúc hồi cấp 2, cấp 3 thì Tiên rất là tự ti về ngoại hình. Lúc nào trong trường mình cũng là một cái nhân vật khác thường một tí xíu. Em có thể chia sẻ một tí cái cảm xúc của em ngay cái thời điểm đó không? Nói chung là cái gì em cũng không cảm thấy hài lòng được hết. Và em đặt ra rất là nhiều nghi vấn cho chính bản thân em. Cho tới bây giờ em có câu trả lời chưa? Dạ hiện tại là rồi. Thế câu trả lời của em là gì? Dạ, em sẽ nỗ lực cho chính bản thân em. Và em cũng sẽ mở ra con đường của chính bản thân mình. Tại vì chỉ có chính em mới giúp được em. Tiên cảm thấy là Nghi hơn mình ở cái thời điểm tuổi cấp 3 của Nghi. Đó là thời điểm đó Tiên chưa tìm thấy được bản thân mình. Thời điểm đó Tiên chưa biết là mình phải đứng lên để bảo vệ cho chính bản thân mình. Nhưng Nghi đã tìm ra được cái điều đó. Và cái đó là cái mà Tiên thực sự cảm động. Tôi nghe cái câu chuyện của cô bé này qua clip ấy, thì tôi cảm thấy rất là xúc động. Đa phần chúng ta dù nhỏ tuổi dù ít tuổi, có đi tìm câu trả lời mình là ai đi chăng nữa thì đến cuối đời chưa chắc chúng ta đã tìm được mình là ai. Đấy là một cái điều mà thực tế. Thì trong cái chia sẻ của cháu ấy, thì chú rất thích cái ý của cháu nói là cuối cùng thì cháu nhận ra là gì? Vẻ đẹp nhất là ở sự trí tuệ. Cái đấy là cái mà chính xác nhất. Con người ta sống và phải có cái gì đó để tự hào. Có thể là tự hào với truyền thống gia đình. Người ta có thể tự hào là bởi vì trong quá khứ người ta đã làm những cái việc tốt. Người ta có thể tự hào là người ta đã vượt qua chính bản thân mình. Và bây giờ thì chú nghĩ rằng cháu có quyền tự hào bởi vì cháu đã xác định cái gì là quan trọng với cuộc đời của cháu. Đấy là một điều quan trọng nhất. Và hãy sống vì cái lẽ đó. Nước tăng lực comeback hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Thưa quý vị, vậy ngày hôm nay chúng ta hãy cùng xem thử thách chương trình là gì. Truy tìm vân tay. Theo nghiên cứu khoa học, dấu vân tay được hình thành ngay từ trong bụng mẹ và phát triển cùng lúc với não bộ. Đó là một trong số ít các khía cạnh sinh học không hề bị thay đổi trong suốt cuộc đời mỗi người.
Mỗi dấu vân tay mang một hình thù và hoa văn hoàn toàn khác nhau, nên việc ghi nhớ dấu vân tay cần một hệ thống phân tích hình ảnh cực kỳ chi tiết và chính xác. 100 dấu vân tay được lấy từ 100 khán giả ngẫu nhiên tại trường quay. Nhiệm vụ của người khiêu chiến phải ghi nhớ toàn bộ dữ liệu gồm cả hình ảnh dấu vân tay và họ tên chủ nhân đính kèm. Ban giám khảo sẽ lựa chọn ngẫu nhiên một khán giả tại trường quay và người khiêu chiến phải đi tìm dấu vân tay của người đó. Chính xác 2 trên 3 lượt, thử thách thành công. Thực sự là tôi đang rất là nôn nao để xem thử thách của bạn như thế nào. Mặc dù em chưa vào thử thách, nhưng mà em có thể chia sẻ thêm cái bí quyết của mình được không? Ví dụ như khi mà tôi nhìn những cái này thì tôi tự trong đầu tôi nghĩ rằng là mỗi cái tên tôi sẽ ứng với một cái hình ảnh nào đó để tôi nhớ. Thì tôi không biết cái cách tôi nghĩ như vậy có đúng hay không? Dạ là em cũng sẽ mã hóa cái tên thành hình ảnh. Sau đó là sẽ cũng dùng cái hình ảnh để xâu chuỗi với nhau thành câu chuyện để nhớ được. Wow. Đây là một cái dạng trí nhớ ngắn hạn. Và đây cũng thể hiện là cái năng lực là ghi nhớ trừu tượng kết hợp với cái năng lực là quan sát rất là tỉ mỉ. Phải làm như thế nào đấy để kết nối được với cả tên của từng người một. Thì đây là một cái thử thách mà tôi cũng đánh giá là khá là khó. Thưa quý vị, bây giờ chúng ta sẽ đến với cái thử thách của bạn và quý vị sẽ phân tích độ khó của tiết mục này. Cho tôi hỏi ca sĩ Tóc Tiên, bạn nghĩ sao về tiết mục này và đánh giá của bạn là như thế nào? Những cái vân tay á, nó rất là to, nó được in rất là phóng lớn trên tờ giấy. Chính vì vậy mà về cái sự đặc trưng của dấu vân tay thì Tiên cho là nó không quá khó để mà gọi là thử thách. Cho phép chị được chấm điểm 3. Tôi hiểu Tóc Tiên là tại vì mỗi một cái vân tay khi mình lăn ra nó sẽ có một cái hình thù nhất định. Và nó rất đặc trưng của mỗi người. Rất đặc trưng và mình có thể liên tưởng. Nếu như cái vân tay này mà nó nhỏ hơn thì có vẻ sẽ gây khó cho bạn hơn. Đúng rồi. Nhưng chúng ta scan ra nó quá to rồi và nó rõ ràng, nó dễ ghi nhớ. Thật ra thì đối với em là cho dù vân tay nhỏ hay to thì nó cũng không làm cái thử thách này trở nên dễ dàng hơn. Bởi vì em đều phải nhìn và đều phải tìm ra và đều phải tưởng tượng. Chị tin là dựa vào những cái đặc trưng đó thì bạn ấy sẽ kết nối với tên người sở hữu cái dấu vân tay đó. Tiên biết rằng là bạn ấy là một người thiếu tự tin. Tiên muốn coi như là thử thách xem con số đó có ảnh hưởng đến tâm lý của bạn ấy hay không. Dạ, xin mời nhà báo Lê Văn Sâm ạ. Tôi cũng có suy nghĩ giống như là Tóc Tiên. Riêng về cái phần mà cái sự đánh giá cao của cháu về trí tuệ thì chú tin là cháu sẽ làm được rất nhiều thứ, không phải chỉ mấy cái vân tay này đâu. Chú sẽ cho cháu điểm 4. Tôi rất có cảm tình với cô bé này. Thực ra thì cái khả năng, cái thử thách của bạn thì nó không quá khó, không quá kinh khủng so với những cái thử thách khác. Nhưng mà tôi lại cộng thêm một điểm cho cái tinh thần của bạn ấy, là bạn ấy là luôn luôn muốn vượt qua chính mình. Xin cảm ơn nhà báo Lê Văn Sâm và mời anh Công Trí. Cái điểm 4 tôi cho em đó là một cái sự động viên, muốn có một cái gì đó nó hấp dẫn và nó thú vị hơn. Dạ vâng, xin cảm ơn Công Trí ạ. Anh hy vọng em cũng sẽ làm tốt được như vậy với cái sự động viên đó của họ. Cố lên em nhé. Và thưa quý vị, bây giờ thời gian dành cho bạn ghi nhớ bắt đầu. Như Tiên nói, vân tay là DNA, tức là mã gen di truyền của mỗi người có một vân tay hoàn toàn khác nhau, không thể nào giống như được, ngay cả sinh đôi cũng không giống nhau được luôn. Chúng ta sẽ thấy là vân tay ấy thì cũng có thể chia ra làm một số những cái dạng vân tay cơ bản. Đấy là vân móc, rồi là vân xoắn, hoặc là những cái vân tay tròn. Thì có thể là những cái dạng vân tay như vậy sẽ được chia ra thành các cái nhóm và giúp cho là Phương Nghi là dễ dàng hơn trong cái việc ghi nhớ. Tí nữa xem là khối lượng bạn ghi nhớ là như thế nào. Vì nếu mà bạn đi ghi nhớ cả họ, cả tên, cả số thứ tự mà gắn với họ tên thì là có thể khối lượng nhớ sẽ là nhiều hơn. Đúng rồi. Nhưng mà nếu mà chỉ có tên không, mà chỉ là 2 tên cuối thôi hay là tên full, hoặc là chỉ có mỗi một từ tên thôi chẳng hạn, thì là khối lượng nhớ nó sẽ mỗi một tên, nhưng mà sợ nó bị trùng, tại vì lúc đó mình phải chọn cái
vâng. Nhắn khán giả đừng có bị trùng tên. Không thì nếu mà ví dụ như bạn anh nhớ được giỏi hơn thì là bạn phải nhớ được cả họ, cả tên và cả chữ Đúng số rồi. thì nó sẽ không bao giờ trùng. Thời gian trôi qua khá lâu, nhưng Phương Nghi vẫn chưa hoàn thành xong việc ghi nhớ 100 dấu vân tay. Điều này khiến cho cả 4 vị giám khảo vô cùng bất an và lo lắng. Không biết Phương Nghi có gặp cái trục trặc gì hay không, nhưng mà có thể là Phương Nghi tốn khá nhiều thời gian cho cái khâu ghi nhớ như vậy. Việc ghi nhớ vân tay trở nên khó hơn khi mà em đứng trước rất là nhiều người, rất là nhiều máy quay và có nhiều những cái yếu tố phụ, nó làm em bị sao nhãng và khó mà tập trung vô được. Dạ xong rồi. Yếu tố thời gian cũng là một cái khiến Tiên phải phân tâm, phải suy nghĩ, là bởi vì bạn ấy mất khá nhiều thời gian để ghi nhớ. Em nghĩ là do là đêm muộn rồi cho nên là mọi người có thể cảm thấy là thời gian của em ghi nhớ dài hơn. Thưa quý vị, như vậy là bạn đã ghi nhớ được 100 cái dấu vân tay cùng với lại tên của chủ nhân nó. Trước tiên, tôi xin mời các cô thư ký của khoa học, chúng ta sẽ giấu tên của cái vân tay xuống. Xin mời các em. Bây giờ tất cả các bạn tên đã được giấu, thưa quý vị. Nhưng mà xí cho em hỏi là tại vì hiện giờ là tất cả các bạn tên đang xếp theo số thứ tự từ 1 tới 100 thì không biết như vậy là có thể là ứng viên của chúng ta sẽ nhớ tên với cả số thứ tự. Số thứ tự đúng và rồi. Số thứ tự này thì là nó ghép với tất cả những cái vân tay như thế này rồi, đúng không ạ? Dạ, hình như tôi có thấy dấu hiệu là anh Nam đang muốn bàn thêm cái gì thì phải. Liệu rằng là chúng ta có thể là đổi chỗ những cái dấu vân tay này được không? Tôi thấy hợp lý, cần phải như vậy. Đã là cuộc thi thì thử thách nó phải có những gì đó rất thật sự là thú vị. Như vậy thì mới tìm ra được những con người siêu trí tuệ. Tôi đoán không sai. Dạ vâng. Và các em thư ký ơi, làm phiền các em một lần nữa. Anh mời em về chiếc ghế khiêu chiến. Thưa quý vị, bây giờ thì tất cả các bạn tên đã được hoán đổi vị trí. Anh xin mời em mở mắt ra. Và thưa quý vị, như một chương trình được đầu tư kỹ lưỡng như siêu trí tuệ Việt Nam, chúng tôi xin được đến với phần thảy tú cầu với trái cầu như thế này. Quý vị khán giả nào nhận được trái banh này sẽ lên đây để em ấy tìm ra vân tay của người đó ạ. Giờ tôi mời lại Văn Sâm. Tức là ném cầu hả? Dạ vâng ạ. Anh Thành chơi khó anh Sâm rồi. Ok, ném nhá. Wow. Mời em. Chào em tên gì? Nguyễn Võ Lam Tuyền. Nguyễn Võ Lam Tuyền. Em bao nhiêu tuổi? Dạ 20. Em nghĩ gì về anh Lại Văn Sâm? Cảm ơn suy nghĩ rất nhanh của em. Và không làm mất thời gian của bạn nữa, mời bạn tìm vân tay của bạn Nguyễn Võ Lam Tuyền. Thử thách bắt đầu. Trong thử thách này thì là cái tốc độ ghi nhớ và tốc độ nhận diện sẽ quyết định về cái độ khó. Ở trong cái thử thách như thế này, thường là não của chúng ta ấy, khả năng tập trung trong vòng khoảng 60 phút thì sẽ gây ra cái sự tiêu hao năng lượng rất là lớn. Và nếu chúng ta vẫn tiếp tục hoạt động ở trong một cái trạng thái căng thẳng như vậy trong một cái thời gian dài thì có thể gây ra được cái sự mệt mỏi và làm cho cái việc mà tái hiện lại tổ hợp hình ảnh trừu tượng và tên là nó bị xáo trộn đi và làm cho chúng ta cảm thấy là khó có thể là nhận diện được hơn.
Cái này Wow. Vì cái vân tay nó nằm ở phía cuối cho nên là em phải mất khá nhiều thời gian. Nếu như nó có thể nằm ở vị trí đầu hoặc giữa thì em nghĩ là cái thời gian em hoàn thành thử thách nó sẽ ngắn hơn. Quý vị và các bạn thân mến, bạn đã tìm được cái vân tay cần tìm. Và bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra hệ thống vi tính chúng tôi đã nhập. Và chúng ta chỉ cần click vào đây sẽ biết được cái vân tay đó có trùng khớp hay là không. Và bây giờ em sẽ dùng ngón cái của bàn tay phải scan cái dấu vân tay vào đây. Chúng tôi sẽ hiển thị lên màn hình. Dĩ nhiên chúng tôi không phỏng vấn visa để em đi nước ngoài. Mời em. Liệu Phương Nghi có thành công và chạm tay đến chiếc cúp của siêu trí tuệ Việt Nam hay không? Hãy cùng chờ xem. APAC Leaders, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Và bây giờ em sẽ dùng ngón cái của bàn tay phải scan cái dấu vân tay vào đây. Chúng tôi sẽ hiển thị lên màn hình. Chúng ta chỉ cần trên 80% là xem như cái kết quả đó đúng và được công nhận thưa quý vị. Mời em. Trùng khớp. Nguyễn Võ Lam Tuyền xuất sắc. Thử thách lần đầu thành công. Tuyệt vời. Tôi cần một người hồi nãy giờ anh Sam anh luôn là cái người may mắn, anh làm lần nào có may mắn. Lần này tới phiên anh Thầy Tu Cầu ở khu vực khán giả bên này. Xin mời anh đi. Yeah. Vâng, cũng là một cô gái. Cảm ơn anh Công Trí ạ. Chào em. Em tên là gì? Tên là Lâm Thị Uyên ạ. Lâm Thị Uyên. Em thấy anh Công Trí có đẹp trai không? Dạ có ạ. Cảm ơn em đã nói dối. Cảm ơn em đã nói thật. Anh xin lỗi. Mời em. Nhiệm vụ tiếp theo của em là vân tay của Lâm Thị Uyên. Mời em. Cái thời gian nó cực kỳ quan trọng, là bởi vì khi mà bạn thi đấu một mình thì ok, bạn có rất là nhiều thời gian để có thể chọn ra. Nhưng thi đấu với lại những cái thí sinh đến từ các nước khác trên thế giới thì sao? Thì thời gian nó là một cái yếu tố tiên quyết, yếu tố mang tính chất quyết định luôn. Thử thách lần 1, Phương Nghi đã phải mất hơn 30 phút để có thể là nhận ra vân tay và tên chính xác. Tuy nhiên là ở trong lần thứ 2 thì thời gian để giúp Phương Nghi có thể nhận diện được rất là dài. Khi mà nghe cái tên đó thì em đã suy nghĩ ra được cái hình dạng vân tay. Nhưng mà khi đi tìm thì em lại không tìm ra được cái vân tay đó. Phương Nghi dường như khá phân vân khi dành quá nhiều thời gian để đi tìm đáp án. Tôi nghĩ rằng cái khả năng thành công rất là ít. Nhưng mà tôi vẫn mong Phương Nghi thành công, phải vượt lên chính mình. Không khí căng thẳng dường như tăng cao khi thời gian cứ tiếp tục trôi qua mà Phương Nghi vẫn chưa tìm ra được đáp án của mình. Thưa quý vị, không biết là cái lời đề nghị của tôi có khiếm nhã hay không, chứ tôi có linh cảm không tốt về cái lần tìm kiếm vân tay lần này.
Và em gái ơi, anh có một cái đề nghị là nếu như thật sự là nó hơi khó cho em thì em vẫn còn một lần nữa. Em có muốn quit lần này nhanh để mình qua cái lần thứ 3 không? Tiên rất là hiểu cái tâm lý của anh Trấn Thành lúc đó khi mà chia sẻ cái việc mà gợi ý là ngừng cái lần đó, coi như là đó là một cái lần thất bại của bạn ấy. Có lẽ là anh Thành hiểu được cái áp lực mà Nghi đang phải gánh trên vai. Em nghĩ sao về lời đề nghị này? Ví dụ như khi mà chúng ta đang tập trung làm một điều gì đó, một người khác ngăn mình thì nó cũng là một cái thử thách rất là lớn của mình chứ không phải giỡn đâu. Là nếu mà một cái người mà cái ý chí không có vững á, thì chắc chắn người ta sẽ bị nhiễu và người ta sẽ bỏ. Em vẫn muốn tiếp tục tin vào bản thân em, cho dù mọi người lúc đó đang nghĩ gì đi nữa. Có một cái điểm đáng khen, đó là Nghi không bỏ cuộc. Và Tiên tin rằng cái đây là cái đặc điểm nổi bật nhất của tất cả các thí sinh siêu trí tuệ Việt Nam, dù có được vào vòng trong, có được thăng cấp hay không, tất cả đều không bỏ cuộc. Không một ai bỏ cuộc với thử thách của mình hết. Mặc dù là tôi rất là thông cảm rằng cái thử thách này đã thực hiện quá lâu và có thể ảnh hưởng đến cái năng lực, khả năng nhận diện và cái hoạt động chức năng của não bộ của Phương Nghi. Nhưng cũng chính vì là cái thời gian quá lâu làm cho tôi cũng đã có sự thay đổi cái điểm độ khó của tiết mục của Phương Nghi. Dạ cái này Wow, em gái ơi, em làm anh thoát TV em mà nói thật. Và mời em. Chính xác. Chính xác, thưa quý vị. Siêu trí tuệ Việt Nam Phương Nghi. Thật sự mà nói thì em đã làm tôi rất là xúc động khi mà tôi đề nghị em quit cái lần 2 để qua cái lần 3 em không có chấp nhận thua cuộc mà em vẫn quyết chiến với anh Công Trí để tìm ra được cái vân tay mà anh ấy muốn em tìm. Thật sự ngoạn mục thưa quý vị. Đầu tiên là lời cảm ơn em rất nhiều bởi vì em đã xóa đi cái danh hiệu mà bàn tay nguyền rủa mà Trấn Thành đã đặt cho tôi. Và với một cô bé tuổi đời như em và cái khả năng như vậy cũng như cái sự mà quyết đoán của em làm cho bằng được, tôi rất là gọi là rất là nể em. Bây giờ anh Trấn Thành chỉ đưa một vân tay, ví dụ như cái này thì cái gì đặc biệt? Em thử đoán tên được không? Đoán tên xem. nó nhạt nhạt nên là tên là Thanh. Trời, Tên là Thanh. Wow. Đây, đậm mà không có cái dấu gì khác nữa hết. Này là tên là Sang. Sang. Xuất sắc luôn. Hay thật. Em có mã hóa cả họ tên đầy đủ các bạn hay không, hay chỉ có mỗi tên thôi? Nhớ ở trong 100 bạn này có những bạn trùng tên, liệu rằng em có nhận ra không? Dạ, nếu mà những bạn trùng tên thì em nhớ cả họ và tên. Đó là cách thức của em. Cái điều làm cho tôi phải cân nhắc là Phương Nhi chỉ có khả năng nhớ được tên và dấu vân tay. Mà nếu mà cái tên mà chúng ta liên kết được ở đây là em đã liên kết được cả cái tên đầy đủ, tức là cái khối lượng mà em phải ghi nhớ nó nhiều hơn thì sẽ rất là ấn tượng. Đúng như là anh Nam nói thì dĩ nhiên mỗi một cái nhiệm vụ không những chỉ đánh giá về mức độ thành công mà những nhiệm vụ giống nhau đến từ nhiều người khác, chúng ta sẽ tính cái khối lượng công việc mà họ có thể hoàn thành được. Và đây sẽ là số điểm của giám khảo Thành Nam dành cho em.
Tôi phải nói là cái áp lực đối với anh Trần Thành Nam lớn hơn nhiều so với chúng tôi. Chúng tôi là những người chỉ hoàn toàn là cảm nhận cái độ khó thế thôi. Chúng ta khi phán xét một việc gì đó bao giờ cũng có hai yếu tố, một là lý trí, hai là con tim. Thì đôi khi là con tim chúng ta cảm thấy bị cái phần này nó chi phối quá nhiều, nhưng mà lý trí chúng ta không giữ được thì cũng không được, và phải cần những con người như thế. $77 điểm thưa quý vị. Thiếu có 3 điểm nữa thôi thì em đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Mình có mặt ở đó, mình xem bạn ấy thi đấu thì mình biết rằng là Nghi giỏi, Nghi rất có tiềm năng và có năng lực. Nhưng những cái yếu tố đó nó chưa đủ, chưa dày dạn về mặt kinh nghiệm, chưa dày dạn về mặt tâm lý. Hy vọng rằng là nếu như siêu trí tuệ Việt Nam có mùa 2, mùa 3, Nghi sẽ trở lại mạnh mẽ hơn và dứt khoát hơn, quyết đoán hơn bao giờ hết. Em có suy nghĩ gì không ngay lúc này? Vậy thì em thấy là em đã thử thách được bản thân mình. Em đã có cái sự tự tin khi em đứng lên, và em thấy bạn bị điều đó. Đấy là điều quan trọng. Em ạ, cũng như người ta nói đó, là chúng ta không cần biết là mình ở vị trí thứ mấy trong một cái đường đua. Chỉ cần biết là sau cái đường đua đó, cái chúng ta còn lại nó là cái gì. Và ngày hôm nay rõ ràng thật sự tài năng của em rất tuyệt vời. Nhưng mà dĩ nhiên sẽ có cả về yếu tố may mắn, và có nhiều người cũng có thể có khả năng làm được tốt hơn mình, chứ không phải là do mình làm chưa tốt. Và anh cảm ơn em đã đến với chương trình, và cũng chúc em thật nhiều những cái sự tự tin trong cuộc sống. Bởi vì ngày hôm nay em đứng đây cũng một phần nào đó cái tâm lý của em nó không có được tốt lắm, đúng không nào? Nên em không có tốt nhất, không phát huy được cái phong độ em một cách tốt nhất được. Nên anh chúc cho em sẽ có được thật nhiều sức khỏe nè, và quan trọng là tự tin trong cuộc sống em nhé. Cảm ơn em. Chúng ta sẽ tạm chia tay với bạn Phương Nghi để gặp gỡ nhân vật tiếp theo sau vài phút giải lao. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay. Nước tăng lực Cam8 hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đi tìm ra những thành viên mới của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Và thí sinh xuất hiện trong chương trình đêm nay là ai, sở hữu biệt tài như thế nào? Mời quý vị theo dõi. Tôi có niềm đam mê bất tận với những khối Rubik đầy màu sắc. Đây là một trò chơi, một sự kết hợp hoàn hảo giữa trí tuệ và tốc độ. Tôi đã có 10 năm gắn bó với hành trình đầy thú vị này, kể từ khi tôi thấy cậu bạn kế bên giải nhanh hơn tôi. Và như thế, tôi bắt đầu hành trình của những mảng màu đơn sắc đan xen vào nhau tạo nên một khối không trật tự. Và nhiệm vụ của tôi là biến cho nó trở nên trật tự. Chưa bao giờ tôi bị dứt ra khỏi những mảng màu thú vị này. Và nhờ làm bạn với Rubik, tôi có được tư duy tốt hơn và nhìn nhận các vấn đề một cách logic hơn. Tôi khát khao được chinh phục bộ môn này với các bạn bè ở các nước, và tôi đã mang về những niềm hy vọng. Và niềm hy vọng lớn nhất của tôi bây giờ đó là có một ai đó từ Việt Nam có thể đứng đầu bảng xếp hạng thế giới. Và tôi, Ngọc Thịnh, vua Rubik, tôi đã sẵn sàng chinh phục các thử thách của siêu trí tuệ Việt Nam. Này,
Thưa quý vị, một cái trò chơi mà tôi tin chắc rằng là các con ở nhà anh Nam với anh Sâm cũng chơi hàng ngày, vậy mà lại mang vinh quang đến cho Việt Nam ở các đấu trường quốc tế. Và nhân vật này đã ghi tên mình lên cái bảng danh dự đó. Và nhân vật tôi muốn nhắc đến, thưa quý vị, Ngọc Thịnh với những khối Rubik. Bước ra đầy tự tin. Lời đầu tiên thì em xin gửi lời chào đến 4 vị ban giám khảo và toàn bộ mọi người có mặt trong trường quay ngày hôm nay ấy. Em là Nguyễn Ngọc Thịnh, năm nay em 26 tuổi ấy, thì cũng là người chơi Rubik đầu tiên ở Việt Nam và hiện đang là người giữ kỷ lục thời gian nhanh nhất 3x3. Và trong quá trình chơi Rubik của mình ấy, thì đến nay là hơn 10 năm thì em đã từng nắm giữ khoảng đến 10 kỷ lục. Và thành tích cao nhất em đã từng đạt được đó là top 20 trên thế giới về giải thành tích 3x3 vào năm 2014. Và 2016 thì em vô địch giải Singapore mở rộng. Từ 2012 đến giờ thì em vẫn vô địch giải Hà Nội Open. Có một vài năm thì em vào Hồ Chí Minh thì cũng vô địch giải Hồ Chí Minh mở rộng luôn. Có vẻ em rất là quen với thi thố nhỉ? Hiện nay em thấy là cái quốc gia nào trên thế giới đang là cái quốc gia mà sở hữu nhiều cái người chơi cái môn này giỏi nhất? Những năm đầu tiên em chơi là vào khoảng tầm 2008, 2009 thì quốc gia lúc đó thống trị Rubik đó là Nhật Bản. Sau đó khoảng 2 năm thì đến lượt Hà Lan. Rồi sau đó là đến Úc. Và hiện tại quốc gia có nhiều những người chơi Rubik giỏi và giữ nhiều kỷ lục thế giới đó là Mỹ ạ. Ok. Em thử nhắm mắt lại em suy nghĩ xem để có được một Ngọc Thịnh như ngày hôm nay, bao nhiêu phần trăm là do thiên bẩm và bao nhiêu phần trăm là do luyện tập? Giống như Edison đã từng nói, 1% là thiên tài còn 99% là do luyện tập. Thì em nghĩ là mình cũng có một phần nào để có tố chất và còn lại là do luyện tập thôi. Và cái nguyện vọng của bạn muốn chinh phục được cái đỉnh cao, dĩ nhiên điều đó sẽ được thực hiện sau khi bạn chinh phục được đỉnh cao của siêu trí tuệ Việt Nam. Và chúng tôi đang rất mong bạn làm điều đó giúp cho người Việt Nam. Tại vì chúng tôi sẵn sàng đặt niềm hy vọng và niềm tin vào bạn. Và tôi cũng tin bạn với cái nụ cười đầy tự tin này. Dạ vâng, em cảm ơn ạ. Thưa quý vị, vậy ngày hôm nay chúng ta hãy cùng xem năng lực của em là gì với thách thức như thế nào. Cỗ máy Rubik, 100 khối Rubik các loại, tổng cộng 100 điểm. Sau khi xáo trộn, mỗi 10 giây của băng chuyền sẽ đẩy ra một khối. Trong khu vực chỉ định, người chơi phải tính toán và khôi phục các khối Rubik này về nguyên thành phẩm. Tổng điểm của các khối Rubik đạt từ 80 điểm. Thử thách thành công. Nước tăng lực cam bát hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Chơi Rubik được 10 năm, chưa bao giờ mình nghĩ mình phải đứng một chỗ và chinh phục cái thử thách với số lượng Rubik lớn như thế này. Đây là một cái thử thách rất khó khăn đối với mình. Quý vị và các bạn thân mến, sẽ có 8 loại Rubik với những số điểm tương đương theo một cái tiêu chuẩn mà chương trình đã đưa ra, được chúng tôi hiển thị trên màn hình. Với cục Rubik 3x3x3 được 0,7 điểm. Rubik's Cube một khối thì được 1,5 điểm. Rubik 2x2x2 mỗi khối làm được 0,3 điểm. Rubik 3x3x3 một tay một khối thì được 2 điểm. Rubik Paramins một khối nhận 1 điểm. Rubik 2x3x3 mỗi khối sẽ được 1 điểm. Rubik 1x3x3 mỗi khối là 0,5 điểm. Và Rubik 4x4x4 khó nhất mỗi khối 3 điểm. Cái Rubik thì nó là không phải là đều như nhau cả, nó là các loại Rubik khác nhau, cho nên là xử lý ở trong cái tình huống đấy là cực kỳ khó. Và nếu như mình mà làm ấy thì chắc là chỉ được khoảng chục con là mình chuột rút. Khi nhìn số điểm của 8 cục Rubik, mình đã nghĩ được ngay chiến thuật để hoàn thành cái thử thách này. Tôi có thể là xin giải thích tại sao cái màn xoay Rubik này nó lại xuất hiện ở trong siêu trí tuệ Việt Nam. Đầu tiên là cái tốc độ tư duy, cái tốc độ về mặt thị giác, nó sẽ chỉ huy cái động tác tay để chọn những cái bước giải tối ưu trong cái khoảng thời gian ngắn nhất. Cái thứ hai nữa là nó cũng liên quan đến cả cái tư duy về tính toán các cái dạng Rubik khác nhau. Thưa quý vị, chúng ta sẽ tính về tốc độ của nhân vật này. Mời quý vị cùng xem qua đào cụ của bạn ấy. Trước khi bắt đầu khiêu chiến, các trợ lý khoa học đã tiến hành đem 100 khối Rubik giao cho khán giả tùy ý xáo trộn, sau đó mang về khu vực chỉ định. Thưa quý vị, 100 chiếc Rubik đã được khán giả tại hiện trường giúp chúng tôi phá và đã được đặt ở trên khu vực này.
Và nếu như quý vị thấy ở đâu có hình cây cờ màu đỏ, có nghĩa là cục Rubik đó phải được thực hiện một tay. Sẽ có 10 cái Rubik cuối cùng của 4 vị giám khảo. Mời quý vị lên phụ cho vui ạ. Dạ xin mời. Thưa quý vị, bây giờ là lớp học vỡ lòng về Rubik cho quý vị. Và cái cục này là 1 x 3 x 3 x 3 nè. Em phá ra giùm anh cái. Này là 2 x 2 x 2. Em mời anh. Cái cục này là cục cơ bản mà nhà mấy cháu em chơi 3 x 3 x 3. Em mời anh Sâm. Dạ. Đây cái là Scooby đây. Cái này em mời anh Trí. Dạ. Tôi muốn cục này. Quên. Thế quý vị thấy không? 4 x 4 x 4 những cái thứ mà hát não như thế này thì chúng tôi dành tặng cho nhà thiết kế Công Trí. Dạ vâng. Còn em mê Ai Cập, em làm kim tự tháp. 10 giây là một con Rubik nó trôi qua. Trong 10 giây đấy phải vặn xong một con, mà có con thì vặn bằng một tay, có con thì vặn 2 tay. Rất là khó khăn, rất là nghiệt ngã đằng khác nữa. Cái này mà tay mà cuống lên có khi vặn gãy cả Rubik. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Nhưng mà cái cách của cháu có khác với cách của những người khác không? Mỗi người giải sẽ dùng công thức khác nhau để làm sao tối ưu được cục Rubik của mình. Nó sẽ diễn đến là việc thời gian giải nhanh nhất. Mời các em đặt 10 cục cuối cùng của giám khảo vào. Các anh chị nghĩ cái này khó nhiều hay là khó ít? Cái này với tôi là khó nhiều này. Vừa phải nhớ cái cách vận hành Rubik làm sao cho nó đúng theo tiêu chuẩn, vừa phải nhanh tay nhanh mắt. Và với rất nhiều người khó, bởi vì tôi biết là các bạn trẻ Việt Nam rất nhiều người chơi, nhưng mà cũng chỉ chơi thế thôi. Chứ còn mà để mà tính thời gian mà tính như bạn ấy là 5-6 giây một cái, khi chúng ta chưa đếm hết 1, 2, 3, 4, 5 bạn đã xong một cái rồi thì đấy rất khó. Anh Sâm với những chia sẻ vừa rồi anh cho bao nhiêu điểm ạ? Bốn, có vẻ là lời nói không đi đối với lại điểm số thì phải. Không, cái này tôi nói là rất khó nhưng mà nó chưa phải là khó kịch trần với cá nhân tôi. Em nghĩ rằng là cái độ khó, dĩ nhiên là nó khó, nhưng mà cái khó lớn nhất ở đây của bạn có lẽ là áp lực về thời gian, về hoàn cảnh, về không gian. Bên cạnh những cái kỹ năng mà bạn ấy có sẵn thì Tiên tin là Thịnh phải có chiến thuật, bởi vì sẽ có những cái cục Rubik mình cảm thấy là mình bỏ qua được thì bỏ qua. Nếu mà cần giải quyết những cái cục Rubik mà có nhiều điểm hơn thì Tiên sẽ cho bạn ấy là 4 điểm. Tiên không nghĩ rằng là cái độ khó mà chương trình đem lại cho bạn Thịnh nó lại tàn nhẫn như vậy. Cứ 10 giây bỏ một cục, 10 giây bỏ một cục, mà đâu phải là một cục với một hình thù nhất định đâu, rất là nhiều hình thù khác nhau nữa và tính số điểm khác nhau nữa. Là một giám khảo, cương vị của tôi thì đứng một góc độ như một khán giả, tôi luôn muốn thấy bạn thành công với cái thử thách này. Tôi sẽ cho bạn 4 điểm, nhưng mà cộng thêm 1 điểm tôi muốn thấy được điều đó và tôi khuyến khích bạn. Tôi cho điểm 5. Yes. Đã là 5 giờ rưỡi sáng rồi mà với cái khối lượng Rubik như vậy thật sự rất là khó. Tôi không nghĩ rằng Ngọc Thịnh có thể hoàn thành 100% được. Dạ vâng, một cái động lực rất lớn để cho mình hoàn thành được cái nhiệm vụ này. Tôi mà có cho điểm tôi cũng cho 5, tại vì cả đời tôi cũng không làm được cục. Chứ đừng có nói tới cả tháng. Mình cảm thấy số điểm này là khá là cao và đây sẽ là động lực để mình hoàn thành cái thử thách đề ra ngày hôm nay. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Và bạn sẵn sàng chưa? Dạ vâng, em đã sẵn sàng ạ. Chúc bạn thành công nhá. Dạ vâng, xin cảm ơn ạ. Quý vị, các bạn thân mến, phần thi của Ngọc Thịnh bắt đầu. Đây là thử thách lần đầu tiên phải đối mặt. Ngọc Thịnh có chinh phục thành công hay không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Chiến thuật của mình sẽ là mình sẽ ưu tiên những cục có thời gian giải nhanh nhất và được số điểm cao nhất. Mà cái này mỏi tay lắm á. Kinh khủng. Tiếp nào. Sau khi giải quyết xong những cục đầu tiên thì mình cảm thấy khá là cuống. Cái thời
thời gian nó gắt gao như vậy, mình xem thôi mình còn nín thở, mình còn căng thẳng thì huống chi cái người phải ngồi làm. Đối với những cục mà mình sẽ mất nhiều thời gian, ví dụ như 4x4 ấy, mình sẽ đặt nó lên bàn và mình giải thêm những cục khác nữa. Nãy giờ không bỏ sót cục nào anh ha? Có một cục nó để lại thôi. Để dành làm lại chứ không hề bỏ cuộc luôn. Có những cái viên mà bạn ấy không giải được, lúc đó bạn ấy giữ lại và quay lại cái viên mà mình không giải được. Tinh thần quyết tâm cực kỳ cao luôn. Lá cờ mới kinh. Chỉ cần quan sát một lần, bạn ấy có thể tư duy ra được chiến lược của 3-4 nước đi. Oh my god. Rubik 2x2 với cái số điểm là chỉ 0,3 điểm thôi thì tôi nghĩ Ngọc Thịnh nên bỏ qua. Giải con 2x2 sẽ là dưới 5 giây và mình sẽ có thời gian để giải những cái cục khác. Lúc đầu thì là bạn ấy làm được tất cả các cái khối, nhưng mà về sau thì là bạn ấy sẽ có những chiến lược, có ví dụ như ít điểm quá thì là sẽ bỏ, hoặc là khối nào mà bạn ấy nhìn thấy rằng là có những cái bước để mà rất nhanh có thể giải quyết được. Ôi, giữ lại để giải cho bằng được. Đấy, giữ lại để giải. Và chưa kể là càng làm tay càng mỏi. Đúng rồi, mỏi tay. Lực trăm cái giảm. đâu phải đơn giản. Cả trăm con Rubik như vậy xử lý trong cái khoảng như vậy thì nó quá là kinh khủng. Với tôi bạn ấy vẫn là một cái gì đó không tưởng. Cái khối 44 là cái khối khó nhất. Khối khó nhất mà nhiều điểm nhất. Cái tốc độ vận động rất là nhanh. Đây, cái lỗi nữa đấy. Cái kia lỗi. Một tay mới mệt. Bảy 75 cái rồi đấy. Tôi thậm chí tôi đến rất gần và lúc đấy tôi muốn là giúp cho các bạn mà đứng ở băng chuyền ấy là nó hay bị mắc lại, nó ảnh hưởng đến cái tốc độ của bạn. Thế rồi, nhanh quá đấy. Mình có giải cục skill B được một nửa và mình nhận ra cục skill B này nó bị lỗi nên là mình đã quyết định mình bỏ cục Rubik này luôn. Còn một tay nữa. Cố lên. Như chơi piano. Không thèm nhìn luôn. Tiên, cái cục 44 nó của anh. Yes. Hoàn tất, thưa quý vị. Hay quá. Không thể tưởng tượng nổi. Nhưng ngay bây giờ, giờ ghi hình là 7 giờ sáng của ngày hôm sau, thưa quý vị. Và với một cái tinh thần như thế này vẫn nở nụ cười trên môi. Mà tập trung tinh thần, tôi nói thiệt bây giờ tôi nói được như vậy đã là một vấn đề. Còn bạn ấy còn phải suy nghĩ, vận dụng và làm với một tốc độ kinh ngạc. Tôi đứng kế bên, tôi nhìn, tôi không biết bạn ấy hoàn thành những giây cuối cùng như thế nào. Y như ma thuật. Bây giờ hai cô thư ký của chúng tôi sẽ cho chúng ta biết có bao nhiêu thành phẩm chuẩn trong cái phần thi vừa qua. Bắt đầu. Mình thực sự không nhớ là mình đã bỏ bao nhiêu con. Và hiện tại bây giờ mình đang rất là lo lắng với số điểm mình sẽ nhận được là bao nhiêu. 3 x 3 chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. One hand, chính xác. Chính xác.
Không chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Không chính xác. One hand chính xác. 2 x 2, 3 x 3, 2 x 2, 3 x 3, 2 x 3, pyramid. Chính xác. One hand, 2 x 2, 1 x 3, chính xác. Scooby, chính xác. 3 x 3, chính xác. 2 x 3, không chính xác. Pyramid, chính xác. 3 x 3, Scooby, 3 x 3, 2 x 2, chính xác. 2 x 3, không chính xác. 4 x 4, chính xác. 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 Không chính xác. Chính xác. Chính xác. Số điểm đã đạt gần đến 80, nhưng ở nửa sau thử thách, Ngọc Thịnh đã bỏ khá nhiều khối Rubik. Rốt cuộc có bao nhiêu cái được khôi phục? Thử thách sẽ thành công hay thất bại? Chúng ta hãy cùng chờ xem. A-Pass Leaders, tiếng Anh dành cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Số điểm đã đạt gần đến 80, nhưng ở nửa sau thử thách, Ngọc Thịnh đã bỏ khá nhiều khối Rubik. Rốt cuộc có bao nhiêu cái được khôi phục? Thử thách sẽ thành công hay thất bại? Thần kinh chúng tôi cũng bị căng thẳng kinh khủng. Ngồi ở vị trí giám khảo này khó chịu ở này. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Scooby, không chính xác. Chính xác. Chính xác. Yes. Yes. Cuối cùng Thịnh đã làm nức lòng người hâm mộ, đã không làm chúng tôi cảm thấy bị hụt hẫng, quá là nể phục. Thở phào nhẹ nhõm. Ngọc Thịnh đã vượt qua số điểm yêu cầu, và giới hạn của chàng trai này đến đâu? Hãy cùng tiếp tục theo dõi. Pyramid, chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Rất là cảm ơn sự miệt mài của cô thư ký. Và hiện nay tất cả số điểm đã được lưu trên hệ thống. Chúng tôi cần biết điểm số bạn đạt được. Điểm cho 100 thưa quý vị. Thử thách thành công. Có một cái mà Tiên để ý đó là trong lúc quá trình bạn làm thì có những cục Rubik nó khó hơn hoặc là nó mất thời gian nhiều hơn, thì bạn giữ lại đó, bạn giải một số cái trước mắt, sau đó bạn quay lại giải tiếp cái cục 4x4 đó. Đã chơi là phải chơi cho tới cùng luôn. Rất là cảm kích tinh thần của bạn Ngọc Thịnh. Rồi, em sẽ cố Và có một cái là Tiên lưu ý là hình như là bạn Ngọc Thịnh chưa có nhuần nhuyễn lắm với cái loại 2x3 đúng không? Tại vì bạn hình như bỏ cũng phải mấy cục 2x3. Dạ vâng, đúng rồi. Cục 2x3 đấy nó sẽ khó hơn cục 3x3 rất là nhiều ấy. Ủa vậy đó hả? Dạ vâng. Tại vì em biết sao không? Cái 3x3 nó là lập phương. Rồi. Nó có cái công thức nó dễ hơn. Còn cái kia nó là hình hộp chữ nhật. Cái công thức nó đi ngược ngạo hơn người ta. Hình như là tôi thấy có một cái cục 4x4 là bạn bỏ qua đúng không? Tôi đang nghĩ cái cục đó là cái cục của tôi phá. Em cũng nghi như vậy. Dạ vâng. Bàn tay của anh là bàn tay ma lực. Tại vì hồi nãy tôi phá rất là kỹ. Phá có tâm. Đúng rồi, tôi phá rất nhiệt tình. Chính vì tôi phá kỹ á, cho nên khi tôi cho điểm là tôi muốn bạn điểm 5. Và tôi thấy hoàn toàn xứng đáng. Và khi bạn hoàn thành xong và cái số điểm hiện lên, cái người mà sướng đầu tiên là tôi nè. Chúc mừng bạn. Càng về sau cái cử động tay, nhất là cổ tay của mình, ngón tay mình nó sẽ mỏi dần dần, nó làm chậm dần cái quá trình làm. Lúc mà đến đoạn cuối rồi thì em thấy cảm giác rất là mỏi. Và cái số lượng Rubik nó tràn về nó nhiều quá, nên thành ra là em cũng phải đặt Rubik khá là nhiều lên bàn để đợi sau khi giải những cục dễ trước thì mình sẽ quay lại giải. Xin hỏi em là đã bao giờ em phải làm một khối lượng nhiều như thế này chưa? Thật ra thì nếu mà khối lượng nhiều như này thì em chưa làm bao giờ. Tại vì và nhiều loại khác nhau như thế này em cũng chưa làm bao giờ. Lần đầu tiên luôn. Dạ vâng. Thưa quý vị, tôi nói thật, đây là những cái tài năng mà thật sự khi mình xem mình ngưỡng mộ vì họ là người Việt. Bởi vì những cái điều này chúng ta thấy trên truyền hình, trên YouTube, đa số là các bạn bè quốc tế họ làm. Học đâu xa xôi, học chính người Việt của mình thưa quý vị. Yes. Yeah. Và cũng như mọi người đã thấy, đây là thử thách lần đầu tiên một số lượng Rubik khổng lồ mà bạn gặp trong đời của mình. Và cái số loại Rubik cũng nhiều nhất từ xưa đến giờ. Và bây giờ giám khảo khoa học của chương trình Trần Thành Nam sẽ phân tích về cảm xúc cũng như là những đánh giá của anh về góc độ khoa học. Giải Rubik
cũng cần phải có cái tư duy toán học và cũng phải có một cái tư duy hình học, tại vì là tất cả các cái khối Rubik ở đây là xếp lần lượt với nhau và có những cái khối Rubik là dị hình. Và trong cái quá trình các cái khối Rubik mà chạy trên băng chuyền này thì cả cái năng lực mà tư duy bao quát xem là cầm cái khối nào, giải các cái khối nào trước, đặt vào khay và bỏ qua những cái khối nào đều có chiến lược cả, để cuối cùng là thu được một cái số điểm cao nhất. Tôi muốn hỏi bạn thế này, cách đây 2 năm thì tôi có tham gia làm cái chương trình ở Việt Nam. Thì có một khách mời là một cậu ở Trung Quốc. Cậu cũng là một nhân vật rất là nổi tiếng trong làng Rubik thế giới đấy. Cậu có thể bịt mắt xoay được. Thứ hai, cậu cứ vừa tung hứng 3 cái Rubik và cậu vừa xoay trên không trong một khoảng thời gian rất là nhanh. Những cái đấy thì đối với bạn có khó không và bạn có làm được không? Vâng, thì thật ra thì đối với cháu thì những cái đấy là không khó. Nhưng mà thành thực mà nói thì cháu không làm được. Tại sao? Tại vì cháu không chơi chuyên về cái mảng bịt mắt và cái mảng tung hứng đấy. Thế còn thế mạnh của cháu là gì? Thế mạnh của cháu là những cái nội dung tốc độ thì nó sẽ đòi hỏi sự tư duy là giải làm sao mà mình có thể làm trong thời gian nhanh nhất và cái độ tối ưu của cái bước giải của mình. Mặc dầu là bạn có thể nói là bạn chưa làm được hoặc là bạn chưa thử, nhưng mà tôi cũng vẫn muốn rằng là sau khi bạn chinh phục được rồi thì hãy chấp nhận một cái giới hạn mới và thử chứng minh cái giới hạn mới của mình. Thật sự nếu như mà không có những thử thách của anh Nam thì chương trình chúng ta không thể thú vị được như vậy. Em có chấp nhận cái lời đề nghị đó không? Dạ vâng, em sẵn sàng chấp nhận cái lời đề nghị của anh Nam. Dạ vâng. Đó là một lời khiêu chiến đến từ giám khảo Thành Nam và bạn hoàn toàn chấp nhận. Tôi cũng đã lấy được một cái khối Rubik 2x2. Với cái khối Rubik này bạn sẽ có một vài giây để bạn nghiên cứu trước, và tôi muốn là bạn sẽ giải nó trong tình trạng là bạn sẽ bịt mắt lại, không nhìn thấy khối Rubik này, để đánh giá xem là khả năng ghi nhớ của bạn như thế nào. Cứ thử đi em, thử phá bỏ giới hạn mình một lần. Nhưng mà em nghĩ lần này em có thể làm được. Ok. Và giới hạn của bản thân sẽ được phá vỡ như thế nào? Mời em. Quý vị, tuyệt vời. Bạn giỏi đến mức độ mà nhiều khi xoay như một quán tính không cần phải suy nghĩ. Bái phục. Em xin cảm ơn ạ. Và điểm số anh Nam sẽ dành tặng cho bạn sẽ được hiển thị trên màn hình ngay bây giờ. Yes. 117 điểm. 117 điểm của quý vị. Chúc mừng em. Và với số điểm này, bạn chính thức trở thành thành viên tiếp theo của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, Ngọc Thịnh. Và tôi mời nhà thiết kế Công Ký sẽ đại diện chương trình gửi tặng cho bạn huy chương danh dự. Vâng, xin cảm ơn ạ. Hãy chào đón thành viên tiếp theo trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam của chúng ta, thưa quý vị, Ngọc Thịnh. Yes. Phiên bản siêu trí tuệ của quốc tế cũng có một phần thi y chang Ngọc Thịnh luôn, và bạn thí sinh đó cũng đã đạt được cúp, và Việt Nam chúng ta cũng đã có thể đạt được cái chiếc cúp đó. Điều đó chứng tỏ rằng là biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam sẵn sàng nghênh chiến với tất cả những đối thủ trên thế giới, và Tiên thực sự rất là tự hào về biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, chỉ cần xuất phát từ đam mê và tình yêu, bạn hoàn toàn có thể giải trí bằng trí tuệ. Và thưa quý vị, ngày hôm nay Ngọc Thịnh một lần nữa lại minh chứng điều đó, vượt qua giới hạn của bản thân, chịu lời thách đố của giám khảo khoa học Trần Thành Nam để có được một chiến thắng thuyết phục. Và thưa quý vị, tất cả những người bạn của chúng ta sẽ mang đến những điều kỳ tích trong những vòng thi tiếp theo. Còn bây giờ chúng ta sẽ tạm chia tay với bạn Ngọc Thịnh để gặp gỡ nhân vật tiếp theo sau vài phút giải lao. Chúng tôi sẽ quay trở lại ngay.
Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Và chắc hẳn là quý vị đang thấy một cái sự setup khá là hoành tráng trên sân khấu. Khi thấy đạo cụ trên sân khấu 100 cái hộp cạc tông rồi với quá trời con số luôn, hoang mang quá, không biết chương trình lại đưa ra một cái thách thức gì để đầy ải thí sinh đây. Và ngày hôm nay, người siêu phàm sẽ mang đến những điều phi thường. Thưa quý vị, đây là một người mà chúng tôi đã phải cất công mời bạn đang sống ở Philippines phải bay về Việt Nam để tham gia. Và dĩ nhiên đây là người Việt Nam. Chúng tôi mời các bạn cùng theo dõi. Tôi muốn thay đổi bản thân. Tôi muốn một sự khác lạ. Tôi muốn tìm một ngã rẽ mới trong cuộc đời. Và tôi sẽ làm được. Tôi tự hào về những gì mình có được. Tôi đã tự sáng tạo ra một hệ thống các cung điện ghi nhớ và mã hóa thông tin cho bộ não của mình thông qua các hình ảnh quen thuộc. Và có thể bạn chưa biết, tôi không quen nhiều người, nhưng tôi có thể nhớ tên và nhận diện 100 gương mặt trong vòng một tích tắc. Tôi tính toán không giỏi, nhưng với 300 con số để nhớ hết trong vòng 5 phút sẽ không là vấn đề gì đối với tôi. Tôi không biết chơi bài, nhưng chỉ với 40 giây tôi có thể ghi nhớ ngẫu nhiên một cỗ bài 52 lá. Mọi người chỉ biết đến tôi là một cô gái bình thường, nhưng tôi đã ghi danh mình trong bảng xếp hạng của giải đấu vô địch trí nhớ thế giới. Với châm ngôn sống, không gì là không thể, tôi luôn đặt ra nhiều thử thách để phá bỏ giới hạn của bản thân mình. Và đến với chặng đua lần này, tôi, Mai Tường Vân, sẵn sàng tham chiến với tất cả các đối thủ để trở thành một siêu trí tuệ Việt Nam. Có vẻ như bài hát của Sơn Tùng rất thích hợp cho nhân vật này, không phải dạng vừa đâu. Và Mai Tường Vân, thưa quý vị. Chào em. Dạ, em chào anh Trấn Thành, chào các vị khán giả. Em là Mai Thị Tường Vân, hiện tại đang sinh sống và làm việc bên Philippines ạ. Tại sao em lại làm việc ở bển? Dạ, tại vì em thích khám phá và làm việc ở nhiều nước. Vậy tại sao phải là Philippines mà không phải là những nước khác? Trước đây thì em học ở bên Đài Loan, sau đấy thì em sang Philippines làm việc. Và cũng có thể tương lai sẽ ở một đất nước khác hoặc là quay về Việt Nam. À vậy hả? Cho đến hiện tại thì em có ấn tượng đặc biệt với đất nước nào? Em thích Việt Nam. Có nghĩa là em muốn đi khám phá một vòng, sau đó là về lại đây. Dạ. Em thích nơi nào của Việt Nam? Em thích Thanh Hóa, quê hương em. Cho anh hỏi là cái này là em sở hữu nó hay là vô tình em phát hiện để rồi em luyện tập mà có? Do luyện tập ạ. Hồi xưa em là một cô gái như thế nào? Ngày xưa thì em cũng khá là nhút nhát và trí nhớ của em cũng bình thường ạ. Sau đấy thì khi mà em xem chương trình siêu trí tuệ thì em biết được rằng là tất cả mọi người đều có khả năng luyện tập để có trí nhớ siêu phàm. Em học ở trên mạng hay là có ai đó hướng dẫn em qua một cái trường lớp chuyên nghiệp chưa? Em có thông qua huấn luyện viên của Philippines ạ. Ok, hồi nãy em có nói trong cái clip là em đã tham gia những cuộc thi thế giới rồi đúng không? Em tham gia giải đấu vô địch trí nhớ thế giới lần thứ 25 tổ chức tại Singapore năm 2016. Và em giải mấy? Em là vận động viên có thời gian luyện tập ngắn nhất trong vòng 3 tháng. Và hiện tại là đứng thứ nhất Việt Nam. Hi, I'm Bonita from the Philippines. I am the coach of Mai Thị Tường Vân. I saw her potential that she can be a good memory athlete, so I encouraged her to participate at the World Memory Championship 2016. After her participation, she became the #1 player in Vietnam. I am very happy and proud of her because of that.
Thật sự tôi rất là thán phục. Không có nghĩ rằng một cô gái nhỏ nhắn, xinh xắn như vậy mà làm nên một cái kỳ tích như thế. Có những con người chúng ta cảm thấy là không có cái gì đặc biệt thì hóa ra họ lại làm những cái điều hết sức bất ngờ. Nước tăng lực cam bát hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Mệt rồi đó nha. Nghe gì đó tôi mệt rồi đó. Cho mình hỏi là tính từ cái thời điểm bạn bắt đầu luyện tập cái việc luyện trí nhớ là tới bây giờ là bao lâu rồi? Thực ra em luyện tập trí nhớ trong vòng 3 tháng ạ. Bởi vì năm 2016 thì em luyện 3 tháng, sau đó tham gia giải đấu vô địch trí nhớ thế giới. Và từ đó cho đến nay em không luyện tập thêm. Tại sao mình không luyện tập thêm? Trong khi mình biết đây là một tài năng. Tại vì lúc đó là gia đình em cũng xảy ra nhiều biến cố cho nên là em tạm dừng. Nhưng mà bây giờ mọi thứ đã ổn chưa? Em đã lấy lại cân bằng chưa? Thực ra ở bên Philippines cũng là một hình thức gọi là trốn tránh đó. Trốn tránh phải không? Ok. Dạ. Anh nghĩ em cần một người đàn ông giúp em vượt qua những cái khó khăn như thế này. Em thấy anh Công Trí được không? Thành đạt, đẹp trai, giỏi thời trang, có nhiều thành tựu trong công việc. Anh thích một cái dạng người như vậy không? Anh Công Trí sau có tham gia người ấy là ai không anh? Biết đâu năm sau ảnh tham gia. Hồi nãy trong hậu trường anh có đề nghị anh tham gia rồi đó. Anh nói là chương trình mà mùa 3 quay lại là ảnh sẽ tham gia đó. Ủa vậy không lẽ em nói như vậy là sắp tới em sẽ tham gia chương trình đó? Nếu anh ấy tham gia thì chắc có thể em cũng sẽ tham gia. Thôi chết rồi, thôi chết rồi. Tôi thấy em nó ngập ngừng, tôi tưởng em nó không chịu. Ai ngờ em nó chịu, mất ghê chứ. Nói thiệt là em thích chỗ nào của anh Trí? Dạ cái này thì thôi để chờ chương trình người ấy là ai rồi nói tiếp ạ. Ok. Con gái bẽn lẹn hay vậy lắm. Anh Nam, anh có gì muốn chia sẻ với bạn không ạ? Khi mà em nhớ thì em thấy rằng là cái năng lực nhớ của mình có thế mạnh ở cái lĩnh vực nào. Ví dụ như là nhớ số, hay là chữ cái, hay là gương mặt, hoặc là những cái bức tranh trừu tượng. Tại vì lúc mà em thi giải đấu trí nhớ thế giới thì nó có 10 hạng mục, thì cũng bao gồm những cái hạng mục mà anh vừa nói. Cái lĩnh vực mà em thấy rằng là tự tin nhất? Em nghĩ chắc là số ạ. Số thì nhỉnh hơn một tí ạ. Và những cái em có thể nhớ, em kể vài cái cho mọi người nghe xem. Nhớ các chữ số ngẫu nhiên, nhớ cỗ bài, nhớ mặt và tên, nhớ sự kiện lịch sử tương lai, nhớ số nhị phân. Với tuyển thủ Mai Tường Vân thì tôi thấy rằng là cái năng lực của bạn ấy sẽ có nhiều các cái yếu tố thiên bẩm nhiều hơn. Mai Tường Vân mới chỉ có luyện tập để tham gia những cái thử thách này trong khoảng thời gian rất là ngắn, 3 tháng thôi. Chứ còn là cái nghề nghiệp, cuộc sống và công việc hiện tại của bạn đều không liên quan đến cái bộ môn trí nhớ này. Ngân hàng nào mời em là quá ngon. Thưa quý vị, còn nói gì nữa, đây là một nhân viên ưu tú. Các ngân hàng hiện nay nên tuyển em về ngay lập tức, không sót một đồng nào cả. Bây giờ thưa quý vị, hãy xem chúng tôi đưa ra thử thách. 100 khán giả ngẫu nhiên tại trường quay lần lượt điền số điện thoại và tên viết tắt của mình vào giấy chuyển phát có mã vạch. Mỗi thông tin trên giấy chuyển phát đều có 3 phiên bản giống nhau. Tiên chưa thấy chương trình nào mà đạo cụ nhiều và chuyên nghiệp như vậy. Quá là bất bình thường đi. Tờ thứ nhất để khán giả đối chiếu thông tin. Tờ thứ hai để dán vào kiện hàng. Và tờ thứ ba dành cho người khiêu chiến thực hiện việc ghi nhớ. Người khiêu chiến có 2 giờ để ghi nhớ đồng thời 3 dữ kiện: mã vạch, số điện thoại và tên viết tắt. Ban giám khảo sẽ chọn ngẫu nhiên một kiện hàng bất kỳ. Từ mã vạch trên kiện hàng, người khiêu chiến sẽ phải ghi nhớ số điện thoại và dùng điện thoại của ban tổ chức gọi vào đầu số đó. Điện thoại đổ chuông 2 trên 3 lần. Thử thách thành công. Tổng cộng là 2.200 chữ số thưa quý vị. Thử thách này thực sự rất là khó, bởi vì các bạn cứ tưởng tượng là trong vòng 2 tiếng phải tập trung cao độ để nhớ chính xác chi tiết từng con số thì mới có thể vượt qua được cái thử thách này. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần điểm đánh giá độ khó của thử thách ngày hôm nay thông qua 3 vị giám khảo còn lại. Đầu tiên, em nghĩ thế nào về tiết mục này?
Đến với cái tập siêu trí tuệ lần này thì mình cũng đã chứng kiến nhiều bạn thí sinh có khả năng đáng ngạc nhiên cho tới không thể tưởng tượng nổi. Cho nên là đối với cái phần thi này của bạn Tường Vân, nhớ 2.200 con số thì không hề tầm thường luôn. Mà nó nằm ở 3 cái phân khúc khác nhau, hoàn toàn 3 nguồn dữ liệu khác nhau, thì nó cũng là một cái thử thách rất là lớn đối với bạn. Em xin được phép cho điểm là 4 điểm. Xin mời nhà báo Lại Văn Sâm. Ban nãy bạn có nói là bạn là nhất Việt Nam, là bởi vì chỉ có bạn là người Việt Nam tham gia hay là các thành viên khác nữa ạ? Bao nhiêu người? Ví dụ như em thi năm 2016 và sau đó từ năm 2016 cho đến bây giờ sẽ cộng điểm 10 hạng mục. Thì bạn là nhất. Dạ vâng ạ. Kỷ lục cho tới bây giờ chưa ai phá được. Tôi nghĩ là tôi sẽ hy vọng một lần nữa lại được khán giả ném đá mình sau khi mà xem bạn thể hiện với những cái điểm số mà tôi cho. Vì sao thưa anh? Là bởi vì có rất nhiều bạn cũng trải qua những cái thử thách trí nhớ như thế này. Và tôi nghĩ rằng những cái thử thách của các bạn ấy về độ khó thì tôi nghĩ rằng nó tương đương nhau. Ban đầu nghe thử thách thì tôi nghĩ cũng không có cái gì gọi là ghê gớm lắm. Dạ thưa anh, một kiện hàng nó tới 12 con số mã vạch, cộng thêm 10 tới 11 con số điện thoại di động. Có nghĩa là nội một kiện hàng không là nó gần 20 mấy số. Và cái chữ cái nữa thì cái khối lượng nó tăng lên nhiều lắm ạ. Nếu như hôm nay bạn mà là người đầu tiên mở hàng cho cái mùa siêu trí tuệ Việt Nam năm nay ấy, thì tôi nghĩ rằng là chắc tôi cũng cho 4. Mình cảm thấy rất là sốc ấy, mà cũng buồn nữa. Nhưng mà mình tôn trọng đánh giá của chú Sâm. Mình sẽ cố gắng để chú suy nghĩ lại cái số điểm 3 mà chú đã cho mình. Anh nghĩ là thế này, không thiệt thòi cho mình vì mình xuất hiện sâu hơn họ. Bởi vì những cái tiết mục của mình họ đã đi trước. Nhưng mà anh nghĩ là em sẽ có thể chinh phục được giám khảo khoa học. Bởi vì anh ta sẽ đánh giá dựa trên cơ sở của khoa học về cái độ khó của tiết mục này. Và em sẽ làm cho anh Sâm hối hận với số điểm anh cho em. Ok. Trong một cái khoảng thời gian nhất định thì Mai Tường Vân đã phải ghi nhớ rất là nhiều thông tin ở trên một cái bưu kiện. Hơn 2.200 số cộng với cả 300 ký tự. Cái điều này cũng làm cho tôi cảm thấy lo lắng. Và mời nhà thiết kế công trí, anh nghĩ sao về độ khó của tiết mục này? Đối với tôi khi mà biết được em có những cái thành tích trên thế giới như vậy thì tôi cho điểm 4. Tôi trông chờ rất nhiều với thí sinh bằng những cái sự khắt khe của mình. Tôi nghĩ phải cần một cái điều gì đó nó khá là thử thách hơn. Tôi ước gì hồi nãy em tới đây em giới thiệu mình là một cô bé bán nước suối hay là một cô bé đi giao hàng shipper thì hay biết mấy nha. Mình nói cái thành tích mình ra nhiều khi người ta không thấy mình ngon lành chứ. Bây giờ cho tôi hỏi em là cái phần thử thách này nó khó hơn hay dễ hơn cái mà lần trước em thi thế giới? Trong một cái thời gian là 2 tiếng phải tập trung hoàn toàn và phải nhớ với một cái khối lượng rất là lớn thì nó rất là căng thẳng. Em nghĩ là nó sẽ khó hơn. Dạ vâng. Đã từng thi giải thế giới nhưng mà cũng cách đây gần 3 năm rồi, cho nên là bây giờ mình cũng bắt đầu lại từ vạch xuất phát điểm thì mình cũng có chút áp lực. Thưa quý vị, thật sự nha mà nói đây là một khối lượng công việc rất lớn. Bởi vì chỉ cần sai một số là nó đi nguyên một dãy luôn. Tại vì bạn phải gọi điện thoại cho cái người đứng ngay cái kiện hàng đó. Nó rất là căng thưa quý vị. Và hy vọng bạn sẽ vượt qua cái giới hạn của mình so với lần thi trước. Dạ, em cố gắng lên, tôi tin bạn. Dạ, em cảm ơn. Cố lên. Anh xin mời em về chiếc ghế khiêu chiến để nhận đề bài của mình. Xin mời. Dạ vâng ạ. Và mời em ghi nhớ. Thực ra điểm yếu của mình chính là đứng trước đám đông và sợ ánh mắt của mọi người nhìn mình. Cho nên ngồi trước hàng nghìn khán giả và trước những cặp mắt của ban giám khảo, lúc đó thì mình lại bị phân tâm tư tưởng. ...12 mã vạch và 10 số điện thoại trên 100 kiện hàng. Số lượng thông tin lên đến hơn 2.200 con số. Có vẻ đây là một thử thách không mấy dễ dàng đối với người khiêu chiến.
Mai Tường Vân sẽ đối mặt với việc ghi nhớ này như thế nào? Quá trời con số luôn. Thật sự loạn quá. Nó không đơn giản một chút nào thưa quý vị. Phải tiếp xúc, phải được trực tiếp là chứng kiến những gì mà người ta thể hiện cơ, thì lúc đấy hẵng đánh giá. Cùng một lúc thì mình phải sử dụng 3 phương pháp, đấy là mã hóa, tưởng tượng liên kết và cung điện ghi nhớ, thì mình mới có thể nhớ chắc chắn được là ở vị trí đấy con số là gì. Đã 1 tiếng trôi qua rồi, tôi nhìn trên cái ánh mắt cũng như cái gương mặt của Mai Tường Vân có một cái sự khó khăn nó thể hiện. Tôi nghĩ rằng đó là một thử thách thực sự khó. Càng về cuối thì khối lượng thông tin nhớ càng nhiều và thời gian càng ngắn, cho nên là mình phải tăng tốc để ghi nhớ trước 2 tiếng. Dưới cái áp lực cái thời gian ngắn và chúng ta phải ghi nhớ rất là nhiều cái dữ liệu, thì chỉ cần lệch đi một cái dữ liệu thôi thì chúng ta cũng không thể hoàn thành được. Tôi thật sự rất là lo lắng và mong rằng Mai Tường Vân có thể ghi nhớ hết được tất cả những con số có thể gọi là bất bình thường. Dạ em xong rồi ạ. Với hơn 2.200 chữ số, có vẻ không làm khó được Mai Tường Vân. Bằng bản lĩnh và kinh nghiệm thi đấu quốc tế, Mai Tường Vân đang nắm lợi thế trong thử thách lần này. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Cảm ơn em rất là nhiều. Và bây giờ, thưa quý vị, 3 vị giám khảo, mỗi vị sẽ chọn cho tôi một chiếc thùng. Xin mời anh Công Trí. Anh chọn bất kỳ một thùng nào. Tôi vẫn muốn cho cô bé này những cái thử thách thật sự khó, thì tôi cũng phải chọn chiếc thùng mà có những cái con số, những dữ liệu tương đồng với nhau. Tôi nghĩ rằng Mai Tường Vân sẽ tốn rất nhiều thời gian để có thể trích lục lại trí nhớ của mình để hoàn thành cái thử thách này. Xin cảm ơn anh. Bưu kiện đã được chọn. Tôi sẽ che thông tin lại. Xin camera quay cận vào bưu kiện của tôi. Thử thách đầu tiên. Bắt đầu. Mời bạn mở mắt. Khi mà nhìn cái thử thách đầu tiên thì trong đầu mình rỗng hoàn toàn luôn. Toàn bộ dữ liệu trong đầu mình lúc đấy là trống không luôn. Rất là căng thẳng, áp lực. Tôi có cảm giác rằng hình như là Mai Tường Vân đã ép mình hơi nhiều. Khi tôi thấy Mai Tường Vân phân vân chưa chắc chắn một cái điều gì đó, tự nhiên lúc đó tôi cảm thấy cũng có một chút gì đó hối hận vì mình đã đặt cái thử thách nó rất là khó như vậy. Rất nhiều con số giống nhau cho nên là càng loạn thì mình càng rất là dễ bị nhầm lẫn. Và cái việc mình ghi những con số thì nó rất là khó khăn. Thưa
quý vị, bạn đã vừa viết được số điện thoại di động lên trên bảng vậy để bạn đang gọi cho chủ nhân của bưu kiện đó, không biết là có đúng hay không. Khi mà mình bấm điện thoại thì mình rất là hoang mang. Chủ nhân của cái thùng này đang ngồi ở đâu? Bạn giơ tay lên xem. Tất cả ban cố vấn chúng tôi là thoát tim rồi, giống như là tim không đập nữa rồi. Khi mà tôi thấy Mai Tường Vân gọi rất nhiều lần và không tìm thấy được chủ nhân của cái kiện hàng thì tôi nghĩ rằng có thể là do bị nhiễu một số thông tin gì đó. Lúc đó chị trong đầu là ôi, cầu xin van xin là Vân ơi nhớ đi, nhớ đi, nhớ đi. Tôi xin có ý kiến là nếu mà càng để lâu thì có thể là cái vết nhớ của Vân sẽ bị càng mờ đi cho các cái dữ kiện khác. Và em còn 2 cơ hội nữa để thử nếu cái dữ kiện đầu tiên em chưa chắc chắn. Em có muốn đổi bưu kiện khác không ạ? Dạ vâng. Chỉ có được 2/3 thôi. Mà cái đầu tiên nó fail là bạn chỉ còn đúng 2 lần thôi để mà nhớ. Từ cái việc tự tin mình hoàn thành hết các thử thách, nhưng mà ngay cái thử thách đầu tiên thì mình bị fail thì thật sự thấy mất tự tin hoàn toàn luôn. Và mình rất là lo sợ phải đối diện như thế nào với 2 thử thách còn lại. Thời gian rất ngắn trong khi số lượng thông tin phải ghi nhớ quá lớn, dường như đã khiến Mai Tường Vân rất căng thẳng. Chỉ còn 2 cơ hội cuối cùng, Mai Tường Vân sẽ lấy lại tinh thần và sự tự tin của mình để vượt qua thử thách này hay không? Như vậy chúng ta qua lần thử thách thứ 2 thưa quý vị. Xin mời anh Sâm. Tôi thì chắc chắn là may rồi. ...12 chữ số cộng với số điện thoại ở dưới, và bạn ấy phải gọi chủ nhân đến để nhận cái kiện hàng đấy thì thật là kinh khủng. Áp lực ở thử thách đầu tiên là 100%, nhưng mà áp lực ở thử thách lần thứ 2 và lần thứ 3 là 200%, bởi vì thật sự là mình chỉ còn có đúng 2 cơ hội nữa thôi. Vâng, thưa quý vị, bưu kiện thứ 2, mời quý vị xem qua. Mời bạn. Bắt đầu. Mặc dù rất là áp lực nhưng mà khi nhìn thấy mã vạch thì số điện thoại hiện ngay ra trong đầu mình và mình nghĩ đấy là đáp án chính xác. Khi mà hiện lên cái mã vạch trên màn hình thì Mai Tường Vân lục trong trí nhớ của mình và bấm ngay số điện thoại để gọi. Tôi thấy Mai Tường Vân không có nhục chí. Cho hỏi chủ nhân của bưu kiện này ở đâu? Thực sự là mình chỉ mong là nghe được một cái tiếng chuông điện thoại quen thuộc vang lên. Thất bại ở lần thử thách đầu tiên chắc chắn sẽ tạo ra áp lực rất lớn cho Mai Tường Vân. Vậy ở thử thách lần thứ 2 thì Mai Tường Vân có truy xuất chính xác số điện thoại của chủ nhân bưu kiện này hay không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. I
APAC Leaders, tiếng Anh cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Cho hỏi chủ nhân của bưu kiện này ở đâu? Thành công! Thưa quý vị, thành công! May quá, thành công rồi mọi người. Tuyệt vời! Bạn có thể lên đây để chúng ta đối chiếu lại thông tin của nhau. Mời quý vị cùng theo dõi trên màn hình. Hoàn toàn chính xác. Thực ra thì tôi có một ý kiến là đáng lẽ mình phải làm kỹ hơn, là trước khi mà mở cái đấy ra bạn sẽ đọc cái số điện thoại. Bởi vì khán giả truyền hình có thể sẽ đặt ra câu hỏi là có phải bạn gọi từ cái máy kia đến đây hay không? Hay là một khán giả nào đấy ở đây gọi cho bạn này? Hoàn toàn có thể là trick. Dạ vâng. Bạn đừng xóa cái số ở trên bảng để bạn show ra thì nó sẽ rất là trùng hợp. Tôi nghĩ là nó thuyết phục hơn rất nhiều. Hoàn toàn đồng ý với ý kiến của anh Sâm. Và lần này là lần cuối và cũng sẽ là lần thuyết phục nhất. Mời Tóc Tiên. Theo Tiên đánh giá, nếu mà xét về khả năng trí nhớ ngắn hạn thì có lẽ là phần thi của Mai Tường Vân là một trong những phần thi khó nhất. Thưa quý vị, và đây là chiếc bưu kiện cuối cùng. Mời bạn. Ở thử thách thứ 3 thì khi hoàn toàn tự tin rồi thì khi mà nhìn mã vạch thì mình cũng ghi ngay được đáp án và nó rất là dễ dàng đối với mình. Ba giây. Kinh khủng khiếp, kinh khủng khiếp. Trời ơi trời, bạn không mất tới 3 giây. Chứng tỏ là nhà thiết kế Nguyễn Công Trí khó quá. Cuộc thi mà phải tìm ra được những cái nhân tài gọi là siêu trí tuệ của Việt Nam, đâu thể mà dễ dàng như vậy được. Chủ nhân của chiếc hộp cuối cùng đang ở đâu? Khi mà tiếng chuông đã vang lên rồi nhưng mà mình không nhìn thấy khán giả nào đứng lên thì lúc đấy cũng có chút bối rối. Thành công, thưa quý vị. Bạn nhìn đấy và bạn bấm điện thoại gọi ngay đúng chủ nhân của cái kiện hàng đấy. 3 giây, thật là kinh khủng. Vân chắc chắn sẽ là một đối thủ cực kỳ nặng ký của siêu trí tuệ Việt Nam. Mời bạn lên đây. Mời bạn để tờ giấy song song để đối chiếu. Thông tin hoàn toàn chính xác.
bạn đọc to số điện thoại của mình. 0987 82 9734. Yes. Và đây là đáp án bạn đã ghi trước khi bạn bấm điện thoại. Siêu đẳng. Thưa quý vị, thử thách thành công. Bạn hiểu là giống như trong một cái dây chuyền sản phẩm đi, thì có một cái nó bị lỗi. Nhưng mà rất may ở chỗ là Vân chỉ lỗi đúng cái đó thôi. Nó không hề ảnh hưởng tới đường dây hành trình của cái dữ kiện xung quanh. Nước tăng lực cam bát hương vị cherry mới luôn bên cạnh thành công của bạn. Làm với em với anh Trí có một cái duyên nợ gì đó. Người ấy là ai? Hồi nãy em nói ảnh là ai mà anh làm khó em dữ vậy? Tại sao cái con số đầu em phải nghĩ rất là lâu, trong khi hai cái người còn lại em chưa mất tới khoảng 3 giây nữa là em đã điền vào được rồi. Cái điều gì xảy ra trong cái đoạn hồi nãy? Cho đến bây giờ em vẫn không hiểu tại sao. Chết rồi, cô em yêu anh Trí thật rồi em ạ. Rồi. Nhưng mà rõ ràng là hai cái lần sau là rõ ràng là cái thái độ mà mình muốn nhìn thấy và mình chờ đợi nhìn thấy ở Tức là bạn tức Tường khắc Vân. luôn đúng không? Tức là ngay lập tức luôn. Ở một nhà vô địch về trí nhớ tại Việt Nam, rõ ràng bạn mang đúng cái phong độ của mình. Đúng rồi. Thưa quý vị, tất cả mọi người trên trái đất này đều trở nên ngu si khi tình yêu can thiệp vào mình. Và chỉ có tình yêu làm cho con người dại khờ ngay đúng cái khoảnh khắc đó, thưa quý vị. Bạn ơi, chết thật. Bạn có cảm thấy bực mình khi mà chính cái thùng tôi chọn lại làm bạn không đoán ra được con số? Dạ không, em không bực mình đâu ạ. Em chỉ cảm thấy tức là nói chung là cũng không hiểu bản thân. Anh muốn một lần nữa tâm phụt khẩu phụt, anh Trí chọn lại một cái thùng nữa, em phải giải được cái thùng đó thì thôi. Chúng ta phải giải được cái mối lương duyên này. Tình duyên phải có cái kết thúc tốt đẹp. Mời anh. One more time, give me baby one more time. Mình nghĩ là đã hoàn thành xong 3 thử thách rồi, nhưng mà khi mà anh Công Trí đưa ra thử thách thứ 4 thì mình cũng khá là bất ngờ. Lần đầu có thể do em, nhưng lần này vẫn không được là do ông Trí. Anh Trí. Tôi không biết với thử thách đầu tiên có phải do tôi cố tình để chọn cái thùng hàng với những con số như vậy để làm khó Mai Tường Vân hay không. Tuy nhiên với thử thách lần 2 này, tôi vẫn giữ cái lập trường của mình. Tôi vẫn phải cho cái thử thách này độ khó đối với Mai Tường Vân cao hơn cái sức tưởng tượng của ban giám khảo. Và xin hiển thị lên màn hình. Và bây giờ mời em nhìn thông tin cuối cùng. Khi mà phải đứng giữa sân khấu thì mình cảm thấy rất là run, và lúc bấm điện thoại thì có quýnh tay ấy ạ. Rất là nhanh, không thể nào tin được. Đúng không? Lên đây em, lên đây em. Em lên đây tôi chưa tin. Em đưa đồ cho tôi kiểm tra, tôi đối chiếu. Trời ơi, ngay tức khắc liền. Em đưa tờ giấy đó sát vào cái thùng này để tôi xem thông tin có như nhau hay không. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Siêu trí tuệ Việt Nam Tường Vân. Tôi thấy Mai Tường Vân thật sự là một người rất là tài năng. Và nếu để cho điểm lại thì có thể tôi xin phép được sửa lại cái số điểm về cái độ khó của mình. Có thể là 5/5 chứ không phải là 4/5. Cái sự xuất hiện của bạn ấy nó hoàn toàn nó không mang lại cho tôi ấn tượng gì lắm. Nhưng mà sau khi bạn ấy thực hiện xong cái thử thách rồi thì mình mới thấy rằng đôi khi người ta nói rằng nhìn mặt mà bắt cành rong hóa ra không đúng. 2002 con số mà nó không có một cái mối liên hệ gì với nhau hết trơn. Em nhớ được như vậy, đối với anh nó là một cái điều không thể tưởng tượng nổi, chứ đừng có nói. Đối với anh là không khả thi luôn. Anh hỏi thật là từ cái lúc em thi đậu
cho tới bây giờ là em không luyện tập cái gì nữa hết trơn á hả? Dạ vâng ạ, cũng hơn 2 năm rưỡi, gần 3 năm rồi. Trời ơi, Trời ơi trời, cái gì xảy ra với em vậy? Em ơi, tôi tin chắc là khi em nói em qua Philippines để em tránh mặt gia đình vì một cái chuyện gì đó tế nhị. Cũng không phải là tránh mặt gia đình đâu ạ, tại vì là ở một đất nước khác để cho thoải mái tinh thần, để có thể quên đi những cái biến nói chung cố. cái buồn đau, cái biến cố của gia đình mình, đúng không? Vậy thì cái gì giúp cho em muốn quay lại để tham gia cái chương trình này? Cái lý do lớn nhất và duy nhất đó là cổ vũ em trai của em ạ. Em hy vọng là em trai của em sau khi xem chương trình này thì có thể tự hào về em. Em chỉ cần em trai em khỏe mạnh và vui vẻ sống hàng ngày là được rồi ạ. Cho tôi hỏi, em trai của em gặp phải cái vấn đề gì mà em phải động viên bằng cái cách này? Em xin phép không nói cái này được không ạ? Dĩ nhiên em xin phép thì tôi đồng ý thôi. Nhưng tôi xin phép em cái điều này là khi tôi nhìn vào mắt em, tôi thấy em là một cái người không những chỉ có những thông tin mà em để trong đầu, mà trong mắt em nó có nhiều ký ức đau buồn lắm thì phải. Và hình như em mượn cái cách nhớ những cái con số này để em tạm đẩy một số những thông tin không cần thiết trong đầu em ra. Không biết tôi nói như vậy thì có đúng hay là không? Thực ra là em hy vọng là như thế, nhưng mà cũng vì những biến cố đấy cho nên là hơn 2 năm rưỡi vừa rồi thì em cũng không có tinh thần để luyện tập, tại vì hầu như là mất ngủ. Có những đợt là mấy ngày liền không ngủ gì hết. Tôi cũng là một chuyên gia tâm lý và giúp đỡ những người có những cái nỗi đau như thế. Và tôi nghĩ rằng cái không gian để mà chia sẻ thì nó cần phải an toàn và nó mang tính chất riêng tư một chút. Chính xác. Có lẽ là anh Thành sẽ có một không gian riêng tư để em có thể chia sẻ với anh sau. Em ấy trầm cảm rất là nặng, cho nên là khi em sợ là em sẽ rất nhạy cảm khi mà nhắc đến những cái này. Vâng. Tôi sẽ không dám can thiệp vào cái quyền riêng tư của em. Dĩ nhiên là như vậy. Với tôi nhé, muốn vượt qua một nỗi buồn là đối diện với nó, chứ không phải là tránh né nó. Em ơi, chị nghĩ rằng là sau cái phần thể hiện của em vừa rồi, không chỉ chị mà tất cả các anh chị em, tất cả khán giả ở đây cũng như là tất cả khán giả sẽ theo dõi truyền hình đều sẽ có một niềm tin rằng là em hãy bắt đầu trở lại với cái năng lực của mình, hãy bắt đầu luyện tập trở lại. Thực sự một niềm tin là như vậy. Chị mong rằng là sau cái cuộc thi ngày hôm nay em sẽ có một cái sự cân nhắc rằng là từ bây giờ tôi vượt qua được và tôi sẽ bắt đầu luyện tập lại trí nhớ của mình. Em có thể làm được cái điều này không? Em hy vọng là có. Tôi rất là chia sẻ cái ý tưởng mà Tóc Tiên vừa mới nói. Đấy là cái điều mà tôi cũng muốn nhắn nhủ với em. Vị trí của em đứng thứ nhất Việt Nam, mọi người kỳ vọng ở em hơn nhiều. Và tài năng của em không phải chỉ có ở trong cái ngày hôm nay với cái tiết mục này. Cho nên có thể cái điểm số mà tôi cho sau đây nó vẫn có một phần tôi đặt niềm tin. Và tôi cũng hy vọng rằng em sẽ lựa chọn cho mình một cái mục tiêu. Và khi trở thành một thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam, hãy cam kết với nó và hãy lấy nó để truyền cảm hứng cho em của em. Dạ, em cảm ơn anh ạ. Với một cái tuyển thủ siêu trí tuệ Việt Nam ấy, cần phải có cái năng lực kiểm soát được cái cảm xúc để có thể phát huy được cái năng lực của mình cao nhất. Em cần nói với anh một cách dõng dạc, thể hiện quyết tâm của em là em cam kết với chương trình. Vì điều đó ảnh hưởng đến quyết định điểm số của em. Thực ra cái lý do đầu tiên để mà em bắt đầu luyện tập cái bộ môn trí nhớ này cũng là vì em xem chương trình siêu trí tuệ. Khi mà em xem thì em cảm thấy rất là ngưỡng mộ và cũng ao ước là cũng có một ngày mình được giống như họ, được thể hiện cái khả năng của bản thân và được tranh đấu với cả các nước khác. Em hãy nói tôi cam kết trở thành thành viên của siêu trí tuệ Việt Nam. Hãy nói thật to và dõng dạc như vậy. Em cam kết sẽ trở thành... Cố lên! Cố lên! Cố lên! Cố lên! Ngồi trong bóng tối, nhìn thời gian trôi dài, là tôi thấy đấy, tôi từng như thế này, đàn chân nhau về, chẳng dám đi xa. Cái lý do lớn nhất và duy nhất đó là em muốn thông qua chương trình này để cổ vũ em trai của em ạ. Thành công! Cố lên! Cố lên! Cố lên! Cố lên! Em cam kết sẽ trở thành một thành viên ưu tú của đội tuyển siêu trí tuệ Việt Nam.
Đó là những lời nói quyết tâm thưa quý vị. Nhiều thí sinh khác họ sẽ muốn được trở thành một thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Nhưng tôi biết là khi tâm lý của bạn đến đây, cái việc mà bạn muốn được ghi dấu trên một cái danh sách mới về thành tích nó không to lớn bằng việc chỉ muốn đơn giản là cho em mình một niềm tin. Và điều đó không hề sai. Tôi tin chắc là em sẽ có cái động lực ngày hôm nay để em làm lại một điều gì đó tuyệt vời hơn, không những chỉ cho em trai mà cho bản thân mình, cho một người Việt có thể đứng ở những cái nơi cao nhất để sánh vai với những người bạn quốc tế, để cho họ thấy vị trí của người Việt đang nằm ở đâu trên thế giới. Chúng ta xác định lại mục tiêu để đi nhé. Và đây là điểm số mà giám khảo cuối cùng sẽ dành cho phần thi của bạn. Điểm thưa quý vị. Đây là thành viên mới của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam thưa quý vị, Tường Vân. Năng lực của cô ấy sẽ xứng đáng trở thành tuyển thủ đáng gờm ở trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Xin mời nhà thiết kế công trí sẽ dành tặng cho bạn huy chương danh dự của chương trình siêu trí tuệ Việt Nam. Tôi đang ngồi vị trí của ghế giám khảo mà tôi hồi hộp như thí sinh vậy đó. Sao vậy? Lúc đầu tôi nghĩ nhiều khi mình đi thi giống như có một cái gì đó thúc đẩy mình đi thôi, chứ mình cũng không biết lý do vì sao mình đi. Cũng giống như những lần mà tôi làm những cái chương trình lớn, có một điều gì đó thúc đẩy tôi phải làm, chứ tôi không biết mục đích và lý do gì cả. Nhưng mà qua cái cuộc thi này và qua cái khó khăn chút xíu lúc đầu mà tôi đã gây áp lực cho em, tôi hy vọng rằng em sẽ vững vàng hơn và sẽ là một thành viên của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Yes. Em cảm sẽ ơn không anh quá đáng đâu nếu mà một cái người nào đó lỡ thương mình mà mình có thể ôm người ta một cái để tạo niềm tin thưa anh. Cái gì nó cũng vậy. Bắt tay được rồi. Nó có những ký ức mà mình nên trao cho nhau thay vì giữ những ký ức xấu. Em cảm ơn anh ạ. Đó. Cảm ơn anh Trấn Thành. Dạ, ok. Cảm ơn em và mời em tiến về nơi em thuộc về. Xin mời. Tôi là chính mình, người luôn sẽ đi người. Tôi như thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng. Khi ánh sáng chiếu vào, dạng ngời như ánh sáng. Xin mời đặt vào tay nồng nhiệt cho thành viên mới của siêu trí tuệ Việt Nam, Tường Vân. Chiến thắng đầy thuyết phục của Mai Tường Vân mang đến cảm xúc mãnh liệt cho ban giám khảo và khán giả tại trường quay. Sự quyết tâm của cô gái đầy nghị lực này đã chứng minh một điều: trí tuệ không chỉ là trí não mà trí tuệ còn là cả trái tim. Và dù đến với chương trình với mục đích nào đi nữa thì quan trọng hơn hết là Mai Tường Vân đã chiến thắng chính bản thân mình trong chương trình ngày hôm nay. Em cảm ơn ạ. Quý vị và các bạn thân mến, có những nẻo đường mà chúng ta chưa biết rõ được cái đích đến mình sẽ đi đâu. Đôi khi định mệnh sẽ dẫn mình đến những cái nẻo đường mới. Và cho đến khi bạn đến một giao lộ quyết định nào đó, bạn chợt nhận ra mình có thể đi nhanh hơn. Và tôi tin chắc Tường Vân sẽ tìm được đích đến cao nhất của đời mình. Và nơi đó bạn có 2 chữ bình an trong tim. Còn bây giờ xin được chào tạm biệt quý vị. Chương trình của chúng tôi được tài trợ chính bởi nước tăng lực Combat Cherry. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Chúng tôi hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào lúc 20 giờ thứ Bảy tuần sau trên kênh HTV2 V Channel. Chương trình của chúng tôi do DID TV thực hiện. Xin cảm ơn tất cả những vị giám khảo đã tham gia cùng với chương trình. Hẹn gặp lại lần sau với siêu trí tuệ Việt Nam. Nước
tăng lực Combat, hương vị cherry mới. Luôn bên cạnh thành công của bạn. Đưa em về nhà. Sở hữu xe hơi mới tính, không tốn một đồng. Mà em tới đây em nghĩ trong đầu là tại mình chương trình mà có đưa xe hơi về mà mình phải bận đồ chỉnh chu đàng hoàng, ta tưởng mình trưởng thành anh, ta mới dám đưa xe hơi mình chạy về. Đưa là đưa cho người chơi em, còn em tới đây em tới phụ thôi. Mấy cái quần này kiểu nó bị bó, nó cho nên em kiếm một cái quần thật rộng để em mà có cơ hội là em lên xe về liền. Chứ chắc là với nghệ sĩ là xe này của người chơi. Là của em rồi anh. Của em đó, chiếc xe là của em. Rồi, qua đây. Không đi đâu hết, chiếc xe của em phải đứng đây chiếc xe của em. Chiếc xe của em. Xin chào tất cả mọi người, em tên là Hồng Tuyết. Tuyết đã có xe hơi chưa ta? Dạ em chưa, em cũng chưa biết lái xe luôn. Anh biết lái không? Trùng hợp quá. Vậy thì đưa em về nhà. Em cũng hy vọng là chiếc xe sẽ mang đến cho em nguồn động lực để đi học bằng lái. Thì đâu còn lý do gì không chọn anh đâu. Tuyết có người yêu chưa? Dạ chưa. Còn anh có người yêu chưa? Anh cũng chưa. Wow, vậy thì đưa em về nhà. Câu hỏi duy nhất dành cho Tuyết Nguyễn. Tình hình hết đi, không sai được đâu. Mọi quyết định nằm trong tay bạn, mang về hay là để lại chiếc xe hơi. Đừng nghe theo lời của trái tim mách bảo, hãy nghe theo lý trí. Chiếc xe của chúng tôi là Suzuki Swift, hơn nửa tỷ đồng, một gia tài nhiều người cả cuộc đời không làm ra được. Rồi cũng phải đến lúc phải công bố kết quả. Chỉ cần đúng đáp án này nữa thôi, cà vẹt sẽ ghi là Phạm Quang Hoàng Hiếu. Đây là một sự lựa chọn sẽ mang về một gia tài khủng khiếp, hoặc đánh rơi nó vô cùng đáng tiếc. Thôi lẹ đi ông ơi. Lẹ đi ông ơi. Trời ơi, hồi hộp quá. Đây là một đáp án chính xác. Còn rất nhiều chiếc xe khác đang chờ đợi phía sau để đưa lên. Hãy yên tâm, còn nhiều xe lắm quý vị ơi. Đón xem Đưa Em Về Nhà lúc 21 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel. Trong tập tiếp theo, những siêu trí tuệ nào sẽ mang đến nhiều điều bất ngờ? Trong cái điều kiện mà mọi người mẫu chuyển động liên tục theo tiếng nhạc, tôi sợ rằng là bạn chỉ đoán chính xác được 2 trên 3 trường hợp thôi. Có khó, có thử thách. Đây thì nó vừa kết hợp tài hoa của bạn ấy và cái sự tưởng tượng rất là phong phú. Phải nói là cái gì đối với các bạn làm cũng là một cái gì đó siêu phàm đối với chị. Người ta sẽ luôn luôn phạm sai lầm khi không phân biệt được giữa cái mình thích nhất và cái mình làm giỏi nhất. Con sẽ khai căn bậc khoảng 50 của một số có đáp án bằng khoảng 30. Bạn ấy sẽ có 6 cái thử thách cho chương trình ngày hôm nay. Tổng số mảnh ghép ô vuông là 5.040 mảnh thưa quý vị. Khủng khiếp thật. 6.188 tỷ 373 triệu 927.602. Oh my God. Yeah! 11 giây. Nếu thật sự cậu ấy làm được cái điều này, chúng tôi tự hào lắm. Không biết bạn có thi đấu cuối cùng hay không? Và đáp án của bạn là... Chúng ta sẽ còn vỡ òa với những điều bất ngờ và tuyệt vời nào nữa ở tập tiếp theo. Đón xem tập tiếp theo của Siêu Trí Tuệ Việt Nam được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ 7 hàng tuần trên kênh HTV2 V Channel.